Rang tổng, Giang phu nhân, hai vị muốn tìm cho cậu con trai mắc chứng tự kỷ. Cho tiểu thiếu ra nhà mình. Một người bạn đồng hành thì tôi thấy tiểu thất là người cực kỳ phù hợp cho viện trưởng. Chào các con. Con bé ấy ạ, lại là đứa trẻ nói nhiều nhất ở cái viện này. Hoạt bát nhất đấy ạ. Tiểu thất. Đúng vậy. Hai vị cứ yên tâm đi. Tiểu thất đứa bé này vừa lương thiện, hiểu chuyện lại ngoan ngoãn. Chỉ có một điểm là nó hơi bị nhiều. Chúng tôi chính là cần một đứa nói nhiều. Thế thì tốt quá. Vậy để tôi lập tức dẫn hai vị đi tìm con bé nhé. Nào nào, mời lối này. Tiểu Bạch, cậu ở đây thì tốt quá rồi. Chúng ta tâm sự chút đi. Đừng mà. Ây ra, cậu xem cậu kìa. Tớ còn chưa nói xong mà. Sao cậu chạy mất tiêu rồi? Tiểu Bạch, cậu ăn nhanh như vậy là không tốt đâu. Viện trưởng đã dặn rồi. Chúng ta ăn cơm mấy à? Là phải nhai kỹ nuốt chậm. Tại sao cậu lại ăn nhanh như thế chứ? Tiểu Bạch, cậu nhìn cậu xem. Tớ còn chưa nói hết đâu đấy. Sao cậu càng ăn càng nhanh thế? Có phải cậu đang có việc gì gấp không? Nếu cậu có việc gấp ấy mà, thì cậu cứ bảo với tớ một tiếng. Cậu không nói sao tớ biết được chứ? Cậu khóc cái gì chứ? Tớ chỉ bảo cậu đừng ăn nhanh như thế thôi mà. Thấy chưa? Nghẹn không ăn nổi nữa rồi chứ gì. Nào, chúng ta ăn từ từ thôi. Viện trưởng ơi cứu con bị đường tăng tóm được rồi. Bình thường con bé không như thế đâu ạ. Hôm nay chắc là vui quá ấy mà. Tốt, người chúng tôi cần chính là con bé. Được không viện trưởng? Thật sao? Quyết định rồi à? Được, không thành vấn đề. Chỉ là sau khi hai vị nhận nuôi con bé rồi ấy thì đừng có trả nó về đây nữa nhé. Coi như là thỉnh cầu duy nhất của tôi đấy. Hãy cho con bé một mái nhà ấm áp. Chào con, Tiểu Thất. Chào Tiểu Thất. Cháu chào ông viện trưởng ạ. Tạm biệt Tiểu Thất nhé. Viện trưởng, Tiểu Thất được vào gia đình tốt mà. Ông cũng không cần phải đau lòng thế đâu. Cô có thấy là thế giới này đột nhiên yên tĩnh quá. Tiểu Thất cuối cùng cũng có người rước đi rồi. Tiểu Thất đi rồi nha. Tiểu Thất, ba mẹ đưa con đi gặp anh trai con nhé. Ai giận? Nghe mọi người nói anh trai bị tự kỷ à? Tự kỷ là gì vậy ạ? Tự kỷ. Tự kỷ chính là con có thể thoải mái tìm anh ấy để nói chuyện. Anh ấy sẽ không bao giờ chê con phiền đâu. Vậy chẳng phải anh ấy là bạn tán gẫu hoàn hảo của con sao? Dạo đi con. Tuy anh con không thích nói chuyện, nhưng thực ra rất dễ gần. Chỉ cần con có thể làm cho anh mở miệng trả lời con, ba mẹ có thể đáp ứng bất kỳ điều kiện nào của con. Vừa được nói chuyện, lại còn thực hiện được ước nguyện. Thế thì tuyệt quá đi mất. Anh ơi! Có thể con trai tưởng là người lạ nào đó muốn đến làm phiền nó nên mới thế. Chúng ta đã mời biết bao nhiêu bác sĩ tâm lý, đều không thể khiến con trai bước ra khỏi phòng ngủ. Tiểu Thất mới đến đó không mở cửa cũng là bình thường. Tiểu Thất, con đừng để bụng nhé. Anh trai con tính cách là như vậy đó. Có phải giọng con bé quá không ạ? Anh ấy không nghe thấy rồi. Anh nghe thấy rồi đó. Nhưng anh ấy sẽ không trả lời đâu. Trẻ tự kỷ có quy tắc 6 không? Không thưa, không nhìn, không chỉ, không nói. Hành vi bất thường, không chia sẻ cảm xúc. Không thưa, chính là khi con gọi tên anh ấy sẽ không có phản ứng gì đâu. Thôi được rồi Tiểu Thất, hôm nay con cũng vất vả rồi. Con về phòng nghỉ ngơi đi. Mai lại đến thăm anh sau. Ôi anh không có phản ứng. Vậy thì con đổi cách xưng hô khác là được chứ gì. Anh ơi, anh không thích cách gọi này sao? Vậy em đổi cái khác nhé. Là được ngay mà.
Anh trai yêu dấu ơi. Tiểu thất vẫn chưa bỏ cuộc kìa. Lần đầu tiên thấy có người bị cho đứng ngoài cửa mà vẫn tích cực đến thế. Người anh trai ngọc thụ lâm phong, phong lưu phóng khoáng của em ơi. Đều không được sao? Ông xã, cảm xúc của con trai dao động rồi. Bác sĩ từng nói đây chính là dấu hiệu bệnh tình chuyển biến tốt. Tiểu thất, đứa trẻ này quả thực rất khác biệt. Có điều, con trai quyết tâm không mở cửa rồi. E là tiểu thất cũng bó tay thôi. Xem ra cái cửa này bị khóa cứng luôn rồi. Có một đứa em gái thế này thì sợ gì con trai không chịu mở miệng chứ. Con bé đúng là một thiên thần nhỏ mà. Anh ơi, anh đẹp trai quá đi mất. Cái này. Chào anh ạ. Em là Tiểu Thất. Từ nay về sau em sẽ là em gái của anh nhé. Bác sĩ từng nói cánh cửa phòng ngủ này tượng trưng cho cánh cửa lòng của con trai. Không ngờ lại được mở ra rồi. Có điều cái cách mở cửa này, quan tâm làm gì dùng cách nào chứ. Anh cứ nói xem cửa đã mở hay chưa nào. Anh à, sao anh lại ném đồ lung tung thế? Sắp dở là chiếc thang máy, tiến bộ của nhân loại đấy. Anh ném nó đi rồi thì còn tiến bộ kiểu gì nữa. Chưa kể là ném đồ bừa bãi, nhỡ đâu chúng vào mấy bạn nhỏ thì phải làm sao? Cho dù không trúng bạn nhỏ nào thì chúng vào hoa hoa cỏ cỏ cũng là không đúng đâu nha. Hả? Anh thấy đúng không? Ơ kìa anh ơi, anh không định bỏ đi đấy chứ. Thế thì không được đâu nha. Anh à, sau lưng anh là góc tường rồi. Hết đường lui rồi leo leo. Đây là lần đầu con trai gặp một đứa bé như Tiểu Thất. Hay là mình nhắc nhở Tiểu Thất một chút, đừng có quá chớn. Sợ cái gì chứ, Tiểu Thất là con gái mà. Con trai anh sẽ không sợ con bé đâu. Anh nhìn cảm xúc của thằng bé xem, rất ổn mà. Có Tiểu Thất bầu bạn, em tin là bệnh tình của con sẽ sớm chuyển biến tốt thôi. Anh tốt thật đấy. Không giống như những người khác, cứ nghe em kể chuyện là lại mắng mỏ rồi đuổi em đi. Anh mà không bỏ đi là em yên tâm rồi. Vào giờ này trước đây em đều sẽ kể cho mấy bạn búp bê nghe một câu chuyện. Nhưng mà bây giờ em không còn ở viện phúc lợi nữa, nên em sẽ kể chuyện cho anh nghe nhé. Những ngày tháng ở trong viện thực ra cũng thú vị lắm đó. Ngày nào cũng có những chuyện lạ lùng xảy ra. Cái con bé Tiểu Thất này đúng là mồm mép tép nhảy thật. Năm em lên 3 tuổi, ông viện trưởng nhặt em về. Lúc đó tay em bị gãy, ông bảo may mà gặp được ông. Nếu không thì em đã trở thành một người tàn tật nói nhiều rồi. Đợi đến khi em dọn vào viện phúc lợi, rồi mới phát hiện ra các bạn nhỏ ở đó ai cũng thích diễn kịch cả. Ngày nào cũng phải diễn cái vở kịch hoàng thượng đăng cơ, bắt mấy đứa nhỏ tuổi như tụi em phải quỳ dạp xuống đất tung hô vạn tuế, hầu hạ bọn họ mặc quần áo, xỏ giày rồi lại đi tất. Tay em gãy rồi, làm không nổi đâu. Bọn họ lại còn bảo đứa què cũng phải nghe lệnh hoàng đế. Em chẳng thèm nghe lời, em còn cố tình hát nước, ướt sũng cả người hắn. Viện trưởng cũng chẳng quản được em. Mấy đứa bằng tuổi, chẳng đứa nào là đối thủ của em cả. Vừa xảy ra xích mích với bạn cùng tuổi, em gặp rắc rối với một anh lớn hơn. May mà em da dày thịt béo. Đã 1 tiếng đồng hồ rồi, Tiểu Thất vẫn còn đang nói chuyện kìa. Phải biết là con trai mình đến một câu cũng chẳng thèm đáp lại đâu. Lần nào em cũng chỉ cần dùng cái miệng dẻo quẹo này khiến cho mấy kẻ đối xử tệ với em bị mắng cho khóc thét gọi mẹ luôn. Anh thấy em lợi hại không? Anh trai, em nói cho anh nghe này, nếu anh mà gặp mấy cái loại người như thế, anh cứ tỏ ra là ta đây đáng gờm. Như thế bọn họ mới không dám làm gì anh. Nào, đọc theo em nhé, đồ kỳ quặc. Ơ kìa anh trai, anh đi đâu đấy? Em mới kể xong chuyện năm em 7 tuổi thôi mà. Chuyện năm 8 tuổi em còn chưa kể đâu đấy. Anh đợi em kể nốt đã chứ. Này anh ơi, anh định chạy đi đâu thế hả? Bà xã, con trai chịu ra khỏi phòng ngủ rồi. Đúng vậy, trạng thái của con lại tốt lên nhiều quá. Vợ chồng mình đúng là không chọn nhầm người mà. Bao nhiêu ngày nay rồi con trai cứ du rú trong phòng. Không ngờ Tiểu Thất vừa mới đến đã làm cho thằng bé phải chạy ra ngoài rồi. Tiểu Thất đúng là thiên tài thật đấy. Chúng ta nhất định phải đối xử với Tiểu Thất tốt hơn nữa. Mua thêm nhiều quà, thưởng cho con bé nhiều vào, để con bé sống ở đây không bị tủi thân hay buồn chán. Tiểu thư. Chào buổi sáng tiểu thư. Mấy cái này đều là cho cháu à? Thưa tiểu thư, ba mẹ đối với mình tốt quá đi mất. Mình phải nỗ lực hơn nữa để khiến anh trai mở miệng nói chuyện. Không thể phụ lòng mong mỏi của ba mẹ được. Anh ơi, mẹ mua cho em nhiều quà lắm này. Anh mau lại đây xem đi. Anh trai à, mẹ mua cho em bao nhiêu là quà. Anh mau ra xem nè. Trông anh có vẻ không được vui cho lắm. Tuy là em không biết bệnh tự kỷ là cái gì, nhưng em nhất định sẽ cố gắng.
Anh không cần phải ghen tị với em đâu. Đống quà này cũng có phần của anh đấy. Em sống trượng nghĩa lắm. Cái cặp sách màu hồng đáng yêu quá. Cái này là của em, không cho anh được đâu nhé. U là trời, trang sức bé gái tinh xảo chưa nè. Cái này cũng là của em, không cho anh đâu. Một bộ kẹp tóc thật dễ thương. Cái này cũng là của em, không cho anh đâu nha. Dép thỏ hồng đáng yêu này, của em. Váy công chúa, của em nốt. Anh ơi, em cho anh xem cái này. Giày da nhỏ đặt làm riêng, cũng của em, của em, của em, của em, của em, tất cả đều là của em. Cái miệng của cô chủ tiểu thất này đúng là hoạt động hết công suất. Chỉ là mấy món quà này chẳng có món nào hợp với thiếu gia cả. Trong đầu thiếu gia bây giờ chắc chỉ muốn bỏ đi cho khuất mắt thôi. Thế này đi anh tự chỉ một cái đi. Đột nhiên em quên mất. Bà bảo anh không biết chỉ đồ vật. Vậy thế này nha, em chỉ giúp anh một cái. Cái này nhé. Ý anh là sao? Muốn đuổi em ra ngoài á? Thế thì không được. Không được đâu. Hay là anh thích màu hồng hả? Không nói gì tức là đồng ý nha. Nè, cho anh đó. Anh ơi, tay anh mềm quá đi. Anh ơi, anh đang lau cái gì thế? Có cần em lau giúp anh không? Em từng học ở viện phúc lợi rồi đó. Lau tay là phải chia làm 5 bước. Đừng có trốn chứ. Thiếu gia và cô chủ nhỏ này đúng là hai thái cực. Một người nói không ngừng, một người không ra nửa lời. Đáng yêu thật đấy. Dư má quà đã để hết vào phòng của tiểu thất chưa? Thưa phu nhân, cô chủ nhỏ đã mang quà sang hết phòng thiếu gia rồi ạ. Mang hết sang phòng A Giận rồi sao? Chẳng lẽ là tiểu thất không thích mấy món quà đó sao? Chắc là đồ chúng ta mua không đúng ý con bé rồi. Hay là thế này, vợ chồng mình đưa tiểu thất đi dạo phố để con bé tự chọn món mình thích. Tiểu thất, lại đây con. Dạ con đây. Con đây ạ. Con có muốn cùng ba mẹ ra ngoài dạo phố không? Dạo phố à? Thích quá đi. Con chưa được đi dạo phố bao giờ hết. Được, vậy hôm nay nhà mình sẽ đi chơi thật vui. Con muốn cái gì ba mẹ sẽ mua cho cái đó. Đi thôi. Anh trai không đi à? Chúng ta cũng đưa anh ấy đi cùng đi ạ. À Giận, anh con không thích dạo phố đâu. Sao lại có người không thích dạo phố được chứ ạ? Anh con ấy mà. Không thích những chỗ đông người. Đến những nơi đó nó sẽ sợ hãi, sẽ cảm thấy không an toàn. Cảm xúc cũng sẽ có lúc mất kiểm soát. Vậy định để anh trai ở nhà một mình sao ạ? Hay là chúng ta mua quà mang về cho anh ấy nhé. Đi thôi. Trong anh ấy cô đơn quá đi mất. Chắc anh ấy cũng muốn sống như một người bình thường nhỉ. Con không đi nữa đâu. Con muốn ở lại chơi với anh cơ. Chỉ cần là đồ ba mẹ mua về thì con đều thích hết á. Tiểu thất nhà mình đúng là một thiên thần nhỏ mà. Anh ơi. Anh ơi, em không đi đâu nha. Em ở lại kể chuyện cho anh nghe. Anh ơi, để em kể cho anh nghe chuyện cô bé bán bom hạt nhân nhé.
Cô bé bán bom hạt nhân. Ngày xưa có một cô bé nghèo rớt mồng tơi, nhưng cô bé lại có cả một nhà toàn là bật lửa. Thế là cô bé mang ra phố bán. Thế mà chẳng có ai nào chịu mua bật lửa cho cô bé cả, dù cô bé đã giao khản cả cổ. Mua bật lửa đi bà con ơi. Nhưng vẫn chẳng có ai đói hoài đến bật lửa của cô. Cô bé vừa lạnh vừa đói. Cô bé nhớ bà của mình quá đi mất. Thế là cô bé đành bật lửa châm một cái. Bùm. Tối hôm đó cả làng đều được đi gặp các cụ tổ tiên luôn. Hết chuyện, anh ơi. Em kể tiếp cho anh nghe chuyện cô bé quàng khăn đỏ nhé. Sao anh lại bịt tai thế? Anh không thích. Chuyện em kể hả? Đừng bịt tai mà. Em rỗi rồi đấy nhé. Thôi được rồi. Người lớn không chấp kẻ tiểu nhân. Em tha thứ cho anh đấy. Anh ơi, em bảo này, cầu mong thiếu gia mau chóng mở miệng nói chuyện đi. Chứ cứ đà này mãi, tôi cũng sắp chịu hết nổi rồi. Anh ơi, anh đang chơi cái gì thế? Đáng yêu quá nè. Đừng cất đi mà. Tiểu thất, lại đây một chút con. Ba mẹ có chuyện muốn nói với con. Con tới đây ạ. Ba mẹ quyết định sẽ đưa con đi đến trường. Đúng vậy. Đã là ba mẹ của con thì phải có trách nhiệm với con. Việc đi học là điều tất yếu. Vậy con có thể cùng anh đi học chung không ạ? Tình trạng của anh con thích hợp với việc gia sư tại nhà hơn. Nhưng mà anh ấy với tình hình hiện tại cũng có thể thử tiếp xúc với bạn bè đồng trang lứa xem sao. Con đã tìm hiểu kỹ rồi. Làm thế này có khi sẽ tốt cho anh hơn đấy. Mọi người chẳng phải đều mong anh ấy sớm mở lòng nói chuyện sao? Nếu được đến trường, kết giao thêm bạn mới, thì bệnh tình của anh sẽ tự nhiên khỏi thôi mà. Biết đâu anh A giận cũng muốn thử. Muốn sớm cất lời để trò chuyện với em gái thì sao? Được rồi, vậy cứ thử xem sao. Thế là có hai người cùng đeo cặp sách đôi đáng yêu rồi. Anh nhìn xem, cỏ xanh mướt chưa kìa. Hoa cũng đỏ rực rỡ nữa. Đi thôi anh, nhanh chân lên nào. Nhìn kìa, chính là nó đấy. Tay anh lạnh toát rồi này. Rõ ràng ban nãy vẫn còn ấm mà. Tại sao anh lại sợ đi học đến thế? Hèn chi anh ấy lại ghét đến trường như vậy. Hóa ra là tại lũ đáng ghét này. Này, mấy người kia, đừng nói nữa. Sao hả? Bọn tao nói sai chỗ nào à? Mấy người còn dám ho he thêm một câu. Đi mau, lượn ngay cho nước nó trong. Anh ơi, anh không sao chứ? Trong người anh có chỗ nào khó chịu không? Nếu thấy mệt thì anh cứ bảo em nhé. Hôm nay chúng ta khỏi đi học nữa. Em đưa anh về nhà. Anh đừng sợ. Từ giờ có em ở đây rồi, bố bảo đứa nào dám động vào anh đấy. Bọn họ trả ra làm sao cả. Anh không cần chấp nhặt bọn nó. Anh nhớ lời em dặn chưa? À phải cái ngữ này. Anh cứ lớn tiếng cho em, để tao yên. Anh nhìn này, đây là 2 chiếc đồng hồ thông minh. Anh em mình mỗi người một cái. Sau này hãy gặp nguy hiểm, anh cứ gọi ngay cho em. Em nhất định sẽ có mặt ngay lập tức để bảo vệ anh. Nào, anh xem nhé. Nhìn cái này nè. Chạm vào đây. Anh ấn nút này để mở máy. Rồi ấn vào hình này là...
Anh ơi, anh không bị thương ở đâu chứ? Mỗi giờ ra chơi em đều sẽ chạy sang tìm anh. Kẻ nào dám động vào anh em sẽ xử lý nó. Anh à, em kể anh nghe nhé. Từ lúc sáng nay em ra oai một trận xong, bạn bè trong lớp ai cũng nể em một phép luôn. Anh cũng có thể mạnh dạn, tự tin kết bạn được rồi đấy. Có em bảo kê rồi đâu ai dám làm gì anh. Anh ơi, em kể anh nghe cái này nè. Cuối cùng cũng tan học rồi. Trong giờ học không được nói chuyện, làm em buồn chán muốn chết luôn. Đi tìm anh trai nói chuyện thôi. Anh ơi, anh ơi, đợi em với, đừng sợ, em tới cứu anh ngay đây. Đồ xấu xa. Từ nãy đến giờ mày cứ che che giấu giấu cái tay trái đó. Trong tay mày cầm cái gì? Mau giao ra đây. Buông anh ấy ra. Đồ xấu tính, bắt nạt người khác thì có gì đáng tự hào. Có bản lĩnh thì nhào vô tao đây này. Sao không nói gì? Mới thế đã sợ rồi sao? Anh ơi, anh chạy mau đi. Anh ơi, anh chạy mau đi. Anh ơi, chạy mau. Anh ơi, anh mau chạy đi. Anh ơi, chạy đi mà. Buông, buông, buông. Buông em gái tôi ra. Anh ơi, vừa nãy anh nói chuyện rồi. Anh ơi. Anh ơi, anh không sao chứ? Anh ơi, anh có sao không? Người có bị thương chỗ nào không? Anh còn nói chuyện được nữa không? Ơ kìa, anh ơi, anh không sao chứ? Tỉnh lại đi anh ơi. Anh làm sao thế này? Hiệu trưởng, phụ huynh của mấy em học sinh bị xô xát đó đang rất tức giận, đặc biệt là Bùi tổng. Nếu không đuổi học nhóc con này thì thật sự khó ăn nói với họ. Nhưng động vào nó thì có đắc tội với Giang gia không? Không đâu. Nếu để Giang tổng biết chuyện thì càng hỏng việc hơn. Cô bé không có bằng chứng, chúng ta cứ xử lý nó trước. Được, tôi hiểu rồi. Tiểu Thất à, có chuyện gì vậy con? Giang tổng, đứa trẻ này cầm theo một khúc gỗ và đối đầu với các bạn học kia đều phải nhập viện cả rồi. Bây giờ người nhà họ đang làm ầm lên đòi lại công bằng. Tiểu Thất đừng sợ, kể sự thật cho ba mẹ nghe, ba mẹ sẽ giải quyết cho con. Hóa ra dù mình gây họa cũng sẽ không bị mắng, bị đuổi đi sao? Là bọn họ bắt nạt anh trai trước nên con mới ra tay. Nói cái gì vậy hả? Đúng là vô giáo dục. Tí tuổi đầu đã biết nói dối. Con không có nói dối. Anh trai bị bọn họ làm cho ngất xỉu kìa. Ấy Giang tổng, ngài đừng nghe nó nói bậy đấy. Giang thiếu gia hiện đang nằm trong phòng y tế trường kia kìa. Trên người chỉ là bị thương nhẹ chút xíu thôi mà. Ông chắc chứ? Đương nhiên rồi. Giang tổng ngài biết đấy, trường học của chúng tôi là nơi giáo dục tố chất. Học sinh được đào tạo bài bản, sao có thể xô xát được chứ? Theo tôi thấy ấy mà, chính là do con bé này sợ bị phạt nên cố tình nói dối đấy. Hiệu trưởng Dương, Tiểu Thất là con gái tôi tin con bé không nói dối. Giang phu nhân, lời của một đứa trẻ, sao bà có thể tin vội thế chứ? Là mấy người đang nói dối. Con có quay video lại đấy nhé. Cô bé mà cũng biết quay video cơ à? Vậy cô bé mở ra cho mọi người xem nào. Tôi không tin mấy em học sinh kia lại đi bắt nạt thiếu gia nhà họ Giang. Được lắm, là thầy nói đấy nhé. Con nhỏ kia không ở đây
Tao xem mày làm thế nào. Không nghe thấy chứ gì. Vậy thì tao sẽ cho mày đến khi nào nghe thấy thì thôi. Hiệu trưởng Dương, đây chính là cái gọi là giáo dục tố chất của ông sao? Chuyện này không thể nào. Chủ nhiệm bảo là không có bằng chứng mà. Hay lắm hiệu trưởng Dương. Ông đúng là công bằng chính thực thật đấy. Còn bên giật cho cậu Bùi Dân Tiêu đó, mặc kệ nó bắt nạt con tôi sao? Giang tổng, đây đều là hiểu lầm. Tôi, đủ rồi. Tôi nghĩ tập đoàn Giang Thị cần phải xem xét lại hạng mục quyên góp cho quý trường rồi. Chúng ta đi, đây đều là hiểu lầm mà. Giang tổng, chuyện này... Cậu... Anh ơi! Anh tỉnh rồi à? Anh ơi, em kể anh nghe nhé. Mấy đứa trẻ hư đó đều bị đuổi học hết rồi. Ba mẹ của bọn họ cũng bị trừng phạt luôn. Anh cười rồi kìa. Có phải anh cũng thấy bọn họ bị xử lý rất đáng đời không? Dạy ra được mấy đứa trẻ như thế thì chắc chắn cũng chẳng phải người tốt lành gì. Anh ơi, người anh ấm quá. Chẳng giống em. Tại hồi nhỏ em không được mặc áo ấm nên cơ thể lúc nào cũng lạnh ngắt. Anh này, không phải anh biết nói rồi sao? Sao bây giờ anh lại không nói thế? Có phải em vội vàng quá rồi không? Anh không muốn nói, cũng không sao đâu. Để em kể cho anh nghe câu chuyện cô bé quàng khăn đỏ nhé. Ngày xưa có một cô bé quàng khăn đỏ. Cô bé mang bánh đến cho bà ngoại. Kết quả lại phát hiện bà ngoại thế mà lại mọc ra cái đuôi sói. Phu nhân, cô bé quàng khăn đỏ nhìn một cái là nhận ra ngay bà ngoại là do sói xám giả dạng. Thế là cô bé rút ngay khẩu súng săn ra, tiêu diệt luôn con sói xám, thậm chí còn ăn thịt sói ngay tại chỗ. Hỏng rồi. Anh biết nói thật này. Nói lại lần nữa đi anh. Hỏng rồi. Lại lần nữa đi. Hỏng rồi. Tuyệt quá. Nói lại lần nữa đi anh. Hỏng rồi. Nói lại lần nữa nào. Hỏng rồi. Lại lần nữa. Lại lần nữa đi. Hỏng rồi. Ông xã, trong phòng con trai chúng ta sao lại có tiếng hai người đang nói chuyện thế kia? Đúng thế. Bắt đầu học cái kiểu tự nói chuyện hai giai rồi. Ôi thôi xong. Xem ra vụ việc ở trường lần này đã kích tiểu thất lớn quá. Con bé mất trí luôn rồi. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại. Sao anh chỉ biết mỗi từ này thế? Có phải anh bị kẹt đĩa ở đâu rồi không? Anh nghe xem. Tiểu thất đang tự nói chuyện một mình kìa. Hỏng rồi. Có khi nào là con bé đang dạy A dần tập nói không? Cũng có khả năng lắm chứ. Tiểu thất vẫn luôn rất nỗ lực giúp con trai mình mở lòng. Tốt quá rồi. Nhà chúng ta đúng là phúc ba đời. Mới rước được một thiên thần nhỏ thế này về. Được rồi. Vậy chúng ta đừng làm phiền con bé. Đi thôi nào. Không thể để ba mẹ biết mình ngày nào cũng dạy Giang Thần giận mấy lời này được. Dạy hư cục vàng cục bạc của họ. Chắc chắn mình sẽ bị đuổi đi mất. Anh ơi, đừng nói là em dạy nhé. Cứ nói là anh tự học thành tài. Hiểu chưa? Hỏng rồi. Toan rồi. Dạy hư anh ấy thật rồi. Xem ra lại phải về viện phúc lợi rồi. Anh ơi, để em dạy anh từ khác nhé. Đọc theo em này. Em sẽ nhớ anh lắm. Hỏng rồi. Anh ơi, anh đọc theo em đi. Anh sẽ nhớ em lắm. Em gái. Không phải em gái. Anh ơi, anh biết nói từ khác rồi này. Cái gì mà không phải em gái? Không phải em gái thì là gì? Ở bên cạnh anh lâu như vậy mà anh ấy lại chẳng chịu thừa nhận mình là em gái anh ấy. Thôi được rồi, dù sao thì anh cũng biết nói từ khác rồi. Này anh, chúng ta ra ngoài chơi đi. Biết đâu còn dạy được anh thêm nhiều từ mới nữa đấy. À đúng rồi anh ơi. Chúng ta đi xem hòa nhạc thử xem sao nhé. Em thấy trong nhà vẫn còn đàn piano điện đấy. Không.
Anh ơi, đừng như vậy. Anh ơi, đừng như vậy mà. Chúng ta không ra ngoài nữa. Không ra ngoài nữa. Không ra nữa đâu. Anh đừng như vậy nữa. Hóa ra cái này gọi là bệnh tự kỷ. Nghiêm trọng đến thế này, những năm qua anh ấy chắc phải đau khổ lắm. Anh à, chúng ta không ra ngoài nữa. Anh nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Tiểu Tiểu Thất, đừng đi. Tiểu Thất xuống rồi đấy à? Ba mẹ, con phải làm thế nào mới có thể chữa khỏi bệnh tự kỷ cho anh ấy ạ? Sao tự nhiên con lại hỏi chuyện này? Lúc nãy con định rủ anh ấy cùng ra ngoài chơi. Kết quả là anh ấy đột nhiên lại phát bệnh. Chuyện này không trách con được. A Dận trước đây thường xuyên như vậy. Nhưng mà từ khi con đến đây sống, thằng bé đã đỡ hơn nhiều rồi. Nhưng muốn chữa khỏi hoàn toàn thì không dễ chút nào. Thật ra A Dận không phải bị tự kỷ bẩm sinh. Trước đây thằng bé hoạt bát lắm. Nhưng không hiểu tại sao đột nhiên lại trở nên khép kín như vậy. Con nhất định phải tìm ra nguyên nhân gây bệnh của anh ấy, chữa khỏi cho anh ấy. Sau này anh ấy sẽ có thể trò chuyện với con. Mấy đứa trẻ hư ở trường từng bắt nạt anh ấy. Vậy nguyên nhân bệnh chắc chắn là do mấy đứa đó rồi. Ba mẹ, con ra ngoài một lát nhé. Cẩn thận đấy nhé. Chơi quanh nhà thôi, đừng chạy đi xa quá. Mấy đứa đáng ghét này quả nhiên là ở đây. Này, mấy người kia bước qua đây cho tôi. Dừng tay. Anh, sao anh lại tới đây? Anh thấy em xuống nên không yên tâm. À, ngủ. Trần thiếu gia, là hai kẻ này đã bắt nạt em phải không? Anh đừng sợ. Anh nhìn cho kỹ nhé. Mấy kẻ xấu này chỉ là hổ giấy thôi. Có em ở đây không ai làm gì được anh đâu. Chỉ cần em hạ gục bọn họ, anh sẽ không còn sợ bọn họ nữa. Có chuyện gì thì nhắm vào tôi đây này. Hỏng rồi, còn diễn sâu nữa hả? Thế cũng còn hơn mày. Mày ỷ đông hiếp ít, ỷ lớn hiếp nhỏ. Đúng là mất mặt. Anh bình thường lại rồi à? May mà có Tiểu Thất. Chúng ta nhận nuôi Tiểu Thất đúng là quyết định sáng suốt nhất. Đúng vậy, Tiểu Thất vừa ra khỏi cửa, A Dận vậy mà lại biết chủ động đi ra ngoài rồi. Đây là lần đầu tiên sau 3 năm đấy. Chỉ tiếc là thằng bé vẫn chưa chịu mở miệng. Cứ từ từ thôi anh. Tiểu Thất mới đến được bao lâu đâu chứ. Em tin là chỉ cần có Tiểu Thất ở bên cạnh A Dận, thằng bé sẽ sớm nói chuyện lại thôi. Anh thật sự muốn nghe A Dận gọi anh một tiếng ba nữa. Đi thôi, mình qua xem các con thế nào. Tiểu Thất với thằng bé đi đâu rồi? Không thấy ở đây. Anh ơi, anh không sao chứ? Không sao. Anh ở bên ngoài cũng không bị phát bệnh nữa. Lẽ nào bệnh tự kỷ khỏi thật rồi sao? Mày, nhóc con này, sao mà khỏe như trâu thế hả? Anh em mình cùng xông lên. Kìa, Tiểu Thất với A Dận ở đằng kia. Đi, xem có chuyện gì trước đã. Xin lỗi, lúc trước tao không nên bắt nạt mày. Xin lỗi mà. Đại nhân không chấp tiểu nhân, lần này tha cho mấy người đấy. Con trai mở miệng nói chuyện rồi. Con trai, vừa nãy có phải con đã nói chuyện rồi không? Ông xã, anh mau nhéo em một cái đi. Có phải A Dận đã nói chuyện rồi không? Anh nhìn xem,
Thằng bé còn chủ động nắm tay Tiểu Thất đúng không? Bà xã, em không nhìn nhầm đâu. Em nhìn ánh mắt của con kìa, dính chặt lấy Tiểu Thất luôn rồi. Vậy con trai em có phải sắp khỏi bệnh rồi không? Sắp bình phục hoàn toàn rồi đúng không? Bà xã à, chúng ta thật sự đã tìm được một ngôi sao may mắn rồi. Ồn ào quá. À đúng rồi, anh ơi, bây giờ có phải từ gì anh cũng nói được rồi không? Ý em là sao? Ba, mẹ, tâm bệnh của anh đã được gỡ bỏ rồi. Bệnh này coi như khỏi rồi chứ ạ. Tiểu Thất à, bệnh tự kỷ không có dễ chữa khỏi như vậy đâu. Tuy bây giờ anh con đã chịu nói chuyện, nhưng vẫn chưa thể giao tiếp bình thường được. Vậy phải làm sao bây giờ? Không sao đâu con. Con làm cho A Dận chịu nói chuyện đã là giỏi lắm rồi. Ba mẹ cảm kích lắm. Đúng đó Tiểu Thất. Thực ra ba mẹ đã sớm chuẩn bị tâm lý cho việc A Dận cả đời này sẽ không thể khỏi bệnh rồi. Chúng ta không nói chuyện này nữa. Lúc trước mẹ có hứa với con, chỉ cần con làm cho A Dận mở miệng, ba mẹ sẽ đáp ứng một nguyện vọng của con. Nói cho mẹ biết con muốn gì nào. Con chẳng cần quà cáp gì đâu ạ. Con chỉ muốn anh hai sớm khỏe lại. Như vậy con mới có thể cùng anh ấy trò chuyện được. Con đó, sau này nhất định phải đối xử tốt với Tiểu Thất nhé. Biết chưa hả? Chỉ có Tiểu Thất ở bên cạnh con thì ba mẹ mới có thể yên tâm được. Đúng đó A Dận à. Sau này lỡ ba mẹ không còn nữa thì con và Tiểu Thất nhất định phải nương tựa, chăm sóc lẫn nhau nhé. Ba. Con trai. Ba mẹ và anh hai đều tốt với mình như vậy. Nếu như sau này anh hai không thể sinh hoạt giống như người bình thường thì ba mẹ sẽ đau lòng biết bao nhiêu. Không được, mình nhất định phải chữa khỏi cho anh hai. Vậy nên nguyên nhân bệnh của anh ấy không phải do bị bắt nạt. Vậy thì còn có thể là do gì chứ? Tiểu Thất à, muộn thế này rồi, sao con còn chưa ngủ thế? Con muốn tìm hiểu cho rõ rốt cuộc tại sao anh hai lại bị bệnh à? Ba mẹ cũng vẫn luôn không biết tại sao A Dận lại mắc bệnh nữa. Trước đây ba mẹ đã từng thử rất nhiều cách rồi, nhưng mỗi lần nhắc đến chuyện này, thằng bé lại hoảng loạn phát tác. Mẹ ơi, trước khi bị bệnh thì anh hai là một người như thế nào ạ? Thằng bé cởi mở lắm, cực kỳ rạng rỡ, yêu đời. Con xem này, lúc đó nó cười tươi chưa kìa. Hồi trước anh còn đàn piano hay lắm đó. Anh còn luôn mơ ước có thể thi đỗ vào Học viện âm nhạc thiên tài. Học viện âm nhạc thiên tài đó chính là học viện âm nhạc đẳng cấp nhất toàn cầu đấy. Mỗi năm chỉ tuyển đúng một người thôi. Cho nên là anh con cứ hy vọng mãi là sẽ thi đậu vào đó. Tiếc là từ sau khi bị bệnh thì anh ấy chẳng bao giờ chạm vào đàn piano nữa. Anh con có thiên phú lắm. Vậy nguyên nhân bệnh của anh hai có phải là do không thi đậu ngôi trường mơ ước nên mới bị sốc tâm lý không ạ? Cái này mẹ cũng không rõ nữa. Khoảng thời gian đó, bệnh tình thằng bé trở nặng lắm, phát bệnh liên tục luôn. Nên mẹ với ba con chẳng dám nhắc tới mấy chuyện này đâu. Chứ đừng nói là nhắc tới piano, con thấy cũng đúng ạ. Lần trước anh hai phát bệnh chính là vì con đã lỡ ở trước mặt anh ấy nhắc tới đàn piano. Nguyên nhân bệnh của anh hai chắc chắn có liên quan đến nó. Được rồi thám tử nhí ơi, đến cả bác sĩ chuyên nghiệp còn bó tay. Chuyện của A Dận con đừng tự làm khó bản thân nữa. Ngủ sớm đi thôi, không làm khó được con đâu. Nếu chữa khỏi cho anh trai thì mình có thể cùng anh ấy tám chuyện thỏa thích rồi. Giáo viên piano Tần Lãng. Đây là thứ duy nhất trong phòng anh trai có liên quan đến đàn piano. Chắc chắn là manh mối rồi. Số điện thoại này. Em là em gái của Giang Thần Dận ạ. Xin hỏi có phải thầy Tần Lãng không ạ? Là tôi đây. Có chuyện gì? Dạ, em gọi đến là muốn hỏi một chút. 3 năm trước anh trai em rốt cuộc vì sao lại không thi đậu vào Học viện âm nhạc thiên tài ạ? Chuyện đó ba em cũng từng hỏi rồi. A Dận là một người vô cùng hiếu thắng. Kỳ thi năm đó cậu ấy đã chuẩn bị suốt cả tháng trời, kết quả lại không đậu.
Rất tiếc, em không vượt qua được. Nghe bài kiểm tra đầu tiên, cậu ấy đã đàn sai một nốt. Kết quả là sau khi xuống sân khấu, cậu ấy trở nên lầm lì ít nói. Sau này, nghe nói cậu ấy bị tự kỷ. Đúng là trêu ngươi mà. Vâng ạ. Cảm ơn thầy Tần. Quả nhiên, thi trượt chính là nguyên nhân bệnh của anh ấy. Nếu để anh trai thi lại, đậu vào học viện âm nhạc một lần nữa, thì tâm bệnh của anh ấy chẳng phải sẽ được gỡ bỏ sao? Cứ quyết định vậy đi. Anh hai, em bảo này, vừa nãy em có tìm thầy Tần Lãng của anh. Ông ấy nói, đừng mà. Anh hai, đừng như vậy mà. Không sao đâu, đàn sai cũng không sao hết. Chuyện cũ qua hết rồi. Anh, em biết chuyện trước kia đối với anh rất đau khổ. Nhưng bây giờ khác rồi. Anh đã có em ở đây thì không cần phải sợ gì nữa cả. Có em ở đây, anh sẽ không sợ gì hết. Đúng rồi, anh hai, chúng ta thi lại học viện âm nhạc một lần nữa nhé. Thi một lần không đậu thì mình thi 3 lần, 5 lần cũng được mà. Chịu không? Anh hai, em sẽ luôn ở bên cạnh anh. Hơn nữa, em muốn nhìn thấy một Giang Thần Giận vui vẻ, tỏa nắng như trước kia. Muốn thấy anh ấy đàn cho em nghe. Có được không anh? Anh hai, anh không muốn sao? Anh ấy chỉ mới nghe đến tên ông thầy dạy đàn thôi là đã hoảng loạn phát tác rồi. Sao có thể chỉ vì vài câu nói của mình mà đồng ý thi lại được chứ? Đúng là hết cách rồi. Được, anh thi. Ba mẹ ơi, anh hai chịu đi thi rồi. Đó chính là kỳ thi của Học viện Âm nhạc Thiên Tài. Những gì con nói là thật sao? Đúng vậy, kỳ thi diễn ra vào ngày mai. Tình hình của con trai chúng ta thật sự là ngày càng tốt lên rồi. Năm đó con trai thi trượt vào lúc con cần chúng ta ở bên nhất, thì chúng ta lại vắng mặt. Bây giờ cuối cùng cũng có cơ hội bù đắp rồi. Cũng may là có Tiểu Thất, nhà mình có được một thiên thần nhỏ như con. Thật sự là quá tốt rồi. Cảm giác có ba có mẹ cũng thật tuyệt vời. Bà xã, ở đây đông người như vậy, con trai sẽ không mất kiểm soát chứ? Chắc là không đâu anh. Trước đây nếu thằng bé nhìn thấy đông người là đã phát bệnh từ lâu rồi. Anh xem bây giờ con nó hòa nhập tốt chưa kìa. Anh ơi, đây chính là Học viện Âm nhạc Thiên Tài đó. Đúng vậy, nhìn khí thế thật đấy. Anh nhìn chiếc đàn piano kia kìa. Anh nhìn cái ông trọc kia kìa. Bùi tiên sinh, nhà các người dạy dỗ con cái kiểu đó sao? Rang tổng, con trai tôi chỉ là ăn nói thẳng thắn một chút thôi. Nhưng mà chuyện ông hại con trai tôi phải bỏ học, tôi còn chưa tính sổ với ông đâu đấy. Đúng là đổi trắng thay đen, thượng bất chính, hạ tắc loạn. Phòng thi vui lòng giữ trật tự. Như mọi người đã biết, Học viện Âm nhạc Thiên Tài chúng tôi là học viện âm nhạc đỉnh cao nhất trên toàn cầu. Mỗi năm chỉ tuyển đúng một học viên. Vậy nên trong số những người có mặt hôm nay, chỉ có một thiên tài âm nhạc xuất sắc nhất mới được chúng tôi nhận vào. Được rồi, mời mọi người giữ trật tự. Tiếp theo xin mời các vị xếp hàng để tiến hành biểu diễn. Bắt đầu vòng sơ loại. Người được chọn sẽ được vào vòng chung kết. Còn người không được chọn thì mời tự giác rời khỏi đây. Đầu tiên, xin mời thí sinh Bùi Dân Tiêu. Giang Thần Giận, nhìn cho kỹ đây. Suất này chỉ có thể là của tao thôi. Mày cứ đợi mà thất bại thêm lần nữa đi. Thủ pháp và kỹ thuật rất điêu luyện, có thể diễn tả hoàn hảo cảm xúc của bản nhạc này. Thí sinh này kiểm soát nhịp điệu và tốc độ vô cùng hoàn hảo. Không tồi.
Bản tiểu vũ khúc này chọn bài rất khéo léo. Tôi thấy Đạt kiểm soát cảm xúc và diễn giải nhịp điệu, tôi thấy đều rất tốt. Tôi cũng thấy có thể thông qua. Thông qua. Người tiếp theo, Giang Thần Giận. Đây chính là thực lực của tôi. Anh ơi, anh cứ yên tâm đi, có em ở đây rồi. Được, cố lên. Giai điệu hào hùng này. Đây là bản giao hưởng định mệnh. Với đôi tay của đứa trẻ này, không ngờ lại được trình diễn chào dân mãnh liệt đến thế. Xuất sắc, quá xuất sắc. Cảm xúc mãnh liệt làm sao, tình cảm dạt rào biết bao. Tôi dường như nhìn thấy một đứa trẻ đang kiên cường bất khuất đấu tranh với số phận. Hay. Đoạn này, nốt trầm ở đây. Sự trống trả lại định mệnh sắp đạt đến cao trào rồi. Quá nội lực. Từ vực thẳm đến sự phản kháng, rồi nhìn thấy hy vọng đến việc phá bỏ xiềng xích. Tất cả liền mạch như một dòng chảy. Tuổi còn nhỏ mà lại có tâm cảnh sâu sắc như vậy. Đây chẳng phải là thiên tài thiếu niên mà chúng ta đang tìm kiếm sao? Hoàn hảo, quả thực quá hoàn hảo. Tôi muốn cho điểm tuyệt đối. Tôi cũng cho điểm tuyệt đối. Từ kỹ thuật biểu diễn đến cảm xúc đều đạt đẳng cấp thượng thừa. Chúc mừng em, Giang Thần Giận. Em đã vượt qua vòng sơ khảo. Anh ơi, anh giỏi quá đi. Đi thôi. Giận, cuối cùng con cũng làm được rồi. Mẹ vui lắm. Đúng đó anh hai, bây giờ anh đã thành công rồi. Những thất bại trong quá khứ đối với anh chẳng là cái đinh gì cả, đúng không? Qua rồi. Hoan hô, bệnh của anh cuối cùng cũng khỏi rồi. Em muốn cùng anh tám chuyện cả ngày luôn. Hôm nay nhà ta nhất định phải đi ăn một bữa thịnh soạn. Một là để ăn mừng việc qua vòng sơ khảo, hai là để chúc mừng Giận nhà ta tìm lại được chính mình. Ba Khao, Tiểu Thất và Giận muốn ăn gì nào cứ gọi thoải mái. Gọi món Tiểu Thất thích ăn đi, anh hai là nhất. Giang thiếu ra. Lâu rồi không gặp. Anh ơi, đây chẳng phải là người dạy piano cho anh, thầy Tần Lãng đó sao? Không, đừng mà. Anh ơi. Con trai. Con trai, con sao vậy? Anh ơi, anh khỏi rồi mà. Tình trạng này e là Giang thiếu gia bị làm sao thế này? Đừng mà, em sai rồi. Anh ơi, em bảo này, vừa nãy em có đi tìm thầy Tần Lãng của anh. Ông ấy nói, không được. Anh ơi, là thầy
Có phải trước đây thầy đã từng bắt nạt anh ấy không? Nhóc con này, đừng có mà vu khống nhé. Vậy tại sao anh ấy vừa nhìn thấy thầy lại trở nên hoảng loạn như vậy? Sao ta biết được chứ? Biết đâu đấy là do trò gian tài năng có hạn. Sợ thi trượt nên giả bệnh thì sao? Anh nói cái gì hả? Kìa, Giang tổng, con bé này rõ ràng là đang vu khống tôi. Sao tôi có thể nhận bừa được chứ? Anh ơi đừng sợ. Em và ba mẹ đều đang ở đây rồi. Anh hãy nói cho ba mẹ biết sự thật đi. Nó ra nông nổi này rồi liệu còn mở miệng nói được không? Ông im đi. Tất cả chuyện này đều là do ông giở trò. Mang danh là thầy giáo mà lại đối xử với học sinh như vậy, đúng là không có chút lương tâm nghề nghiệp nào. Nhóc con, mày 5 lần 7 lượt ăn nói hàm hồ để bôi nhọ tao. Mày đang vu khống đấy. Tao sẽ kiện mày ra tòa. Tiểu Thất không nói dối đâu. Ông ta đã nhốt con suốt 3 ngày. Anh đã làm cái gì con trai tôi vậy hả? Tôi sẽ điều tra đến cùng việc này. Liệu mà suy nghĩ cho kỹ trước khi trả lời. Giang tổng, tôi chỉ là nhốt cậu ấy vào trong thùng đàn piano thôi mà. Phạt cấm túc một chút để cậu ấy nhớ đời thôi. Nhớ đời sao? 3 ngày trời, ông nhốt một đứa trẻ con suốt 3 ngày 3 đêm. Ông có còn là con người không hả? Bệnh tự kỷ của anh ấy chính là do ông hại gia nông nổi này. Này, đừng có ăn nói lung tung nhé. Tôi phạt cậu ấy cũng là muốn tốt cho cậu ấy thôi. Nếu không thì sao cậu ấy đàn được những bản nhạc hay như thế chứ? Đồ vô sĩ. Giang phu nhân, hồi đó là do 2 người ra nước ngoài giao toàn quyền việc dạy dỗ cho tôi. Bây giờ sao lại trách tôi được? Dù sao thì bệnh của cậu ấy cũng chẳng liên quan gì đến tôi cả. Phương pháp dạy học kiểu gì mà lại phải nhốt người ta lại hả? Tất cả học sinh của tôi đều luyện tập như vậy cả. Chẳng qua là trò gian, tâm lý quá yếu kém thôi. Mới nhốt có 3 ngày đã thế rồi. Đừng nhốt tôi. Ông đi ngay đi cho. Ông không xứng đáng làm thầy giáo. Chúng tôi sẽ báo cảnh sát. Ông chắc chắn sẽ phải trả giá đắt. Tiểu Thất, anh ơi đừng sợ. Người xấu bị em đuổi đi hết rồi. Anh ơi, con trai. Anh ấy sao thế này, con ơi? Tất cả là lỗi tại em đã thuê tên Tần Lãng, cái tên vô lương tâm đó, dạy con trai chơi đàn. Vụ này anh quyết không tha cho hắn đâu. Năm đó A giận, bị tên Tần Lãng nhốt chặt trong thùng đàn piano. Anh ấy đã tuyệt vọng đến nhường nào chứ? Vòng chung kết hay là nhà mình đừng tham gia nữa? Con cũng không biết nữa. Để con đi hỏi anh ấy xem sao. Anh ơi, sao anh lại lôi cây đàn điện này ra đây thế? Anh yên tâm đi. Tên đại xấu xa Tần Lãng đó đã bị ba mẹ xử lý rồi. Từ giờ anh không cần phải nơm nớp lo sợ nữa đâu. Có em ở đây rồi, không ai làm gì được anh đâu. Em sẽ luôn ở bên anh thật sao? Đương nhiên rồi, em nhất định sẽ luôn ở bên cạnh anh mà. Anh không sợ nữa. Có em ở đây, anh nhất định sẽ làm được. Ca ca, ý anh là mình vẫn tiếp tục thi đấu sao? Anh sẽ vượt qua nỗi sợ để em thấy một A giận thật vui vẻ. Con trai, giờ con muốn bắt đầu luyện tập luôn sao? Vâng ạ, tham gia chung kết con sẽ dốc toàn lực. Được rồi anh hai. Anh đàn trước đi, em đi lấy nước cho cả nhà. Không sao đâu, đàn sai thì thôi. Con đừng để tâm quá nhé. Em về rồi đây. Thằng nhóc này phải đợi Tiểu Thất tới mới chịu đàn nghiêm túc hả?
Lần này, xuất vào Học viện âm nhạc thiên tài sẽ được quyết định bởi màn tranh tài của hai thí sinh cuối cùng. Mời hai em chuẩn bị. Kỳ thi tuyển sinh cuối cùng của Học viện âm nhạc thiên tài chính thức bắt đầu. Bắt đầu. Con trai, đừng chấp hắn là một kẻ mất kiểm soát. Con muốn nhớ lại bản nhạc một chút. Tên xấu xa Tần Lãng, hắn lại đến đây làm gì chứ? Không được, mình phải đuổi hắn đi. Không thể để hắn làm ảnh hưởng đến trận chung kết của anh ấy. Tần Lãng, ông lại mò đến đây làm gì? Đương nhiên là đến phá đám rồi. Thiếu gia họ Bùi đã cho ta nhiều tiền như vậy để nhắm vào anh trai ngươi. Ta đương nhiên phải tiền trao cháo múc rồi. Hóa ra ông và Bùi Dân Tiêu là cùng một ruột. Ngay từ đầu chính, cậu ta đã bỏ ra số tiền lớn thuê ta nhốt anh trai ngươi lại. Không ngờ lại nhốt ra được cái bệnh tự kỷ luôn. Mấy người đừng có mà đắc ý. Bệnh của anh ấy tôi nhất định sẽ chữa khỏi. Lần này tôi đến đây chính là để khiến chứng tự kỷ của anh trai nhóc cả đời này không bao giờ khỏi được. Anh ấy không còn sợ ông nữa đâu. Anh ấy sẽ không bao giờ phát bệnh nữa. Các người thua chắc rồi. Tiểu Thất phải không? Nhóc nhầm rồi. Thứ mà anh trai cô sợ ngay từ đầu vốn dĩ không phải là tôi. Nó bị nhốt trong phòng kín suốt 3 ngày 3 đêm, kêu trời trời không thấu gọi đất đất không thưa. Không một ai đoái hoài đến nó. Cái nó sợ là sự cô độc, nên nó mới tự kỷ. Bây giờ cô không có mặt ở hiện trường thi đấu thì chắc chắn nó sẽ phát bệnh. Hóa ra nguyên nhân bệnh của anh ấy là sự cô đơn. Giờ mới biết sao. Muộn rồi. Ông tưởng lừa tôi đi là có thể hại anh ấy phát bệnh sao? Ông nằm mơ đi. Ba và mẹ đều đang ở hiện trường cuộc thi. Anh ấy sẽ không phải chịu cảnh một mình đâu. Chẳng lẽ nhóc không nhận ra sao? Chứng tự kỷ của Giang Thần Giận lần nào cũng là do nhóc trấn an mới ổn định được à? Giang Thần Giận coi nhóc là trụ cột tinh thần của nó. Chỉ cần nhóc vắng mặt nó chắc chắn sẽ phát bệnh. Hơn nữa sẽ càng nghiêm trọng hơn. Nhóc con, nhóc cứ ngoan ngoãn ở lại đây đi. Mở cửa ra, thả tôi ra. Tôi đã hứa với anh ấy là sẽ luôn ở bên cạnh anh ấy rồi. Tôi đã hứa rồi mà. Tôi phải ra ngoài. Không tệ, 80 điểm. Con trai không bị hắn ta ảnh hưởng. Tốt quá rồi Tiểu Thất. Tiểu Thất không thấy đâu cả. Để anh đi tìm xem. Là gã đó. Không ngờ hắn vẫn chưa bị nhốt lại. Chắc chắn là do nhà họ Bùi giở trò. Nhỡ con trai phát bệnh thì làm sao đây? Không đâu. Con trai đã vượt qua được rồi mà. Hãy tin tưởng con trai chúng ta. Em cứ ở đây trông chừng con. Anh đi tìm Tiểu Thất. Anh sợ con bé gặp nguy hiểm. Được. Con trai, con nhất định phải trụ vững nhé. Nhất định phải vượt qua nó. Nếu không bệnh của con sẽ nặng thêm mất. Đến lúc đó mẹ chắc chắn sẽ không chịu nổi đâu. Con trai. Trò Giang Thần Giận. Em rốt cuộc bị làm sao vậy? Có tiếp tục thi đấu được nữa không? Thưa giám khảo, cậu ta lại phát bệnh rồi. Cái bộ dạng này thì sao mà đàn cho gia hồn được chứ? Con trai, đừng để ý đến bọn họ. Cố lên. Thưa các thầy cô, thật xin lỗi. Em chỉ là đột nhiên có cảm hứng thôi ạ. Bây giờ em có thể tiếp tục rồi. Em chắc chắn là đã chuẩn bị xong chưa? Vâng ạ. Được, vậy tiếp tục đi.
Con trai nhìn thấy kẻ xấu đó mà cũng không bị hoảng loạn phát tác, thằng bé chắc chắn là khỏi bệnh rồi. Giang thiếu ra, lúc nãy khi tôi đi qua đây, hình như nhìn thấy em gái cậu đã bỏ về trước rồi. Cậu nói xem, cuộc thi quan trọng thế này, sao con bé lại bỏ về trước chứ? Có phải nó không cần cậu nữa rồi không? Cậu lại bị bỏ lại một mình rồi. Đều tại mình. Đều tại mình. Con trai, hắn lừa con đấy. Thưa các thầy cô, cậu ta phát bệnh ra nông nổi này rồi, còn phải đợi tiếp sao? Không cần đợi nữa, do trạng thái thí sinh bất thường, tôi tuyên bố kết quả thi đấu là... Khoan đã. Khoan đã. Tiểu Thất. Anh ơi, em đến rồi đây. Tiểu Thất, em chưa đi sao? Em đã hứa với anh là sẽ luôn ở bên cạnh anh mà. Sao em có thể bỏ đi được chứ? Tiểu Thất bị Tần Lãng nhốt trong phòng thay đồ, không hề bỏ rơi con. Con bé vì muốn đến tìm anh đã tự mình hút cửa để chạy ra ngoài đấy. Tiểu Thất, em... giận. Con phải nhớ kỹ, sau này dù có xảy ra chuyện gì, Tiểu Thất cũng sẽ tìm mọi cách để đến bên cạnh con. Cho dù Tiểu Thất tạm thời không có mặt, thì con cũng phải tin rằng em ấy đang trên đường chạy đến. Đừng để em ấy phải liều mạng như vậy nữa, được không? Con biết rồi. Giang Thần giận. Giám khảo đều đã tuyên bố mày bị loại rồi. Mày còn ăn dạ ở đây làm gì nữa? Bùi Dân Tiêu, rõ ràng là mày cố ý sai Tần Lãng nhốt em gái tao lại, mới khiến tao bị lỡ nhịp. Bạn nhỏ à, nói chuyện phải có chứng cứ chứ, đừng có mà ăn nói lung tung nha. Chuyện này có nói bao nhiêu lần thì cũng thế thôi. Kẻ bị loại thì chính là kẻ bị loại. Thưa các thầy cô giám khảo, Giang Thần giận có phải bị loại rồi không? Tình huống này quả thực khá đặc biệt. Thầy Lý, thầy thấy sao? Tài năng của em Giang Thần giận thực sự rất cao. Hay là chúng ta cho em ấy thêm một cơ hội nữa? Xin chờ một chút. Sau khi chúng tôi thảo luận, quy tắc là quy tắc. Em Giang đã phạm lỗi trong lúc biểu diễn, tất lấy làm tiếc. Khoan đã. Chờ đã. Thưa ba vị giám khảo, sai sót của con trai tôi là do nhà họ Bùi bày mưu hãm hại. Thưa các vị giám khảo, nên xem xét tình huống đặc biệt này chứ. Trang tổng, ông nói nhà họ Bùi bày mưu hãm hại, ông có bằng chứng không? Tần Lãng, cậu tưởng tôi không có bằng chứng sao? Đây là camera giám sát hành lang. Cậu còn gì để chối nữa không? Thưa giám khảo, chuyện này... Khoan đã. Cho dù là vậy, một học sinh hễ không thấy em gái là phát bệnh, làm sao có thể bước chân vào học viện âm nhạc thiên tài được chứ? Học viện âm nhạc thiên tài chỉ trọng tài năng âm nhạc, không phải sao? Xin chờ một chút. Sau khi thảo luận, chúng tôi quyết định cho trò Giang thêm một cơ hội nữa. Nhưng vì hành vi quá khích ban nãy sẽ bị trừ 20 điểm. Điều này có nghĩa là sau khi trừ điểm xong, thành tích của trò ấy bắt buộc phải vượt qua trò Bùi Vân Tiêu thì mới có thể chiến thắng. Em chấp nhận. Giai điệu này quá chấn động. Bản sonata bi tráng của Beethoven. Vậy mà dưới đôi tay của cậu ấy lại có thể diễn giải ra sức mạnh tựa như sóng to gió lớn thế này. Đây không chỉ đơn thuần là biểu diễn, đây là tiếng gào thét của sinh mệnh. Tôi nghe thấy sự bất khuất, nghe thấy một thiếu niên đang đấu tranh với vận mệnh. Mau nghe đoạn biến tấu này. Từ dưới đáy vực sâu thẳm, đang dốc sức leo lên phía trên. Từng nốt nhạc đều đang xé toạc màn đêm. Nhìn tư thế biểu diễn của cậu ấy kìa, cậu ấy đã hoàn toàn chìm đắm vào thế giới của âm nhạc rồi.
Cậu ấy không phải đang đàn, mà là đang dùng cả tính mạng để gào thét. Lâu lắm rồi không thấy con trai chúng ta tỏa sáng lấp lánh như thế này. Chuyện này đa phần là nhờ Tiểu Thất giúp thằng bé tìm lại niềm đam mê với âm nhạc. Ba mẹ, anh hai bắt đầu thích đàn piano từ khi nào vậy ạ? Nó thích từ nhỏ rồi. Nhà họ Giang chúng ta là công ty truyền thông, nên từ nhỏ nó đã được tiếp xúc với đủ loại nhạc cụ. A Dận rất hiểu chuyện. Nó muốn thi vào trường này, không chỉ vì bản thân yêu thích, mà còn muốn vì công ty nhà mình mà mở rộng tầm ảnh hưởng. Ồ, ra là vậy. Nhà họ Bùi cũng làm ngành truyền thông, là đối thủ cạnh tranh với nhà mình, nên cứ đối đầu với chúng ta suốt. Vậy nếu anh con thi đậu vào Học viện âm nhạc Thiên Tài, bọn họ chắc tức lắm đấy. Đúng đó. Hy vọng A Dận sẽ thắng chứ nhỉ? Anh trai nhất định sẽ thắng mà. Từ tuyệt vọng đến hy vọng, từ gông cùm đến giải thoát. Khí thế hùng hồn này, thứ tình cảm nhiệt lửa này, đây rõ ràng là Phượng Hoàng Niết Bàn, tái sinh từ tro tàn. Còn trẻ như vậy mà đã lĩnh hội được chân lý tối thượng của âm nhạc. Đây chính là thiên tài âm nhạc mà chúng ta tìm kiếm bấy lâu nay. Sắp thua rồi. Không thể thua được. Nhạc cụ Bùi thị của tao cần cơ hội này. Thư giới thiệu của Học viện âm nhạc Thiên Tài, nó liên quan đến 30% đơn hàng năm sau của công ty đấy. Bùi tổng, tôi cũng không ngờ. Không ngờ cái gì? Tao bỏ tiền thuê mày về là để giải quyết êm đẹp mọi thứ. Chuẩn bị dòng dã nửa năm trời, mà ngay cả một thằng tự kỷ mày cũng không xử lý xong. Tôi vẫn còn cách. Các giáo sư giám khảo với tôi nói trọng tâm đi. Tôi có thể khiến thằng nhóc đó làm trò cười trong phần thi phụ. Nếu lần này còn thất bại nữa thì mày biết hậu quả rồi đấy. Tên Tần Lãng kia lại định làm trò gì vậy? Tiểu Thất, ông làm cái gì vậy? Sao lại kéo rèm đen ra? Tần Lãng, tốt nhất là anh giải thích cho rõ hành động của mình đi. Tôi chỉ muốn để các vị giám khảo nhìn cho rõ thôi. Giang Thần Giận tuy trình độ biểu diễn không tệ, nhưng nhân cách có khiếm khuyết nghiêm trọng. Chỉ cần có chút động tĩnh là sẽ phát bệnh ngay. Một học sinh như vậy, cảm xúc cực kỳ bất ổn, căn bản không thích hợp để vào Học viện âm nhạc Thiên Tài. Nhưng thiên phú của cậu ấy thực sự rất hiếm gặp. Nhưng Tần Lãng nói cũng có lý. Với tình trạng tâm lý như vậy, quả thực không thích hợp ở lại học viện chúng ta. Trò Giang, rốt cuộc em bị làm sao vậy? Trò Giang mắc chứng tự kỷ nghiêm trọng. Nếu không nhìn thấy cô bé này là sẽ phát bệnh. Tình trạng này đúng là không hợp với trường ta. Chẳng lẽ đi đến đâu cũng phải dắt theo cô bé này sao? Đúng vậy. Thế này đi, tôi cho em thêm một cơ hội cuối cùng. Chúng tôi mời cô bé này tạm thời rời đi. Nếu em vẫn có thể hoàn thành bài biểu diễn thì chứng tỏ không có vấn đề gì. Được, cháu đồng ý. Anh trai, em chỉ tạm thời rời đi thôi. Em sẽ quay lại ngay mà. Em tin anh mà. Đúng đó A Dận. Tiểu Thất sẽ không bỏ rơi con đâu. Hãy nhớ kỹ, chỉ cần trong lòng con có Tiểu Thất thì em sẽ luôn ở bên cạnh con. Cậu chắc là làm thế được chứ? Ngài cứ yên tâm, nó tuyệt đối không hoàn thành nổi đâu. Mình làm được mà. Tiểu Thất và ba mẹ đều đang chờ đợi mình. Âm sắc này quá tuyệt mỹ, tựa như ánh trăng đang tuôn chảy trên những phím đàn.
từng nốt nhạc đều chan chứa thâm tình. Đây đâu phải chỉ là đánh đàn, rõ ràng là đang thổ lộ yêu thương. Tôi nghe thấy sự trở che, nghe thấy những lời hứa hẹn. Đứa trẻ này đang dùng âm nhạc để kiến tạo nên một thế giới ấm áp. Xét về mặt kỹ thuật, khả năng kiểm soát lực ngón tay của cậu bé quả thực hoàn hảo không tì vết. Thằng bé đã gửi gắm tình cảm dành cho Tiểu Thất, hòa quyện vào trong âm nhạc. Quá đổi lay động lòng người. Trong giai điệu này dường như ẩn chứa một câu chuyện, từ kìm nén đến giải tỏa, từ u tối đến ánh sáng. Một thiếu niên đã dùng âm nhạc để tự cứu rỗi sinh mệnh của chính mình. Đây không chỉ là một bản nhạc, mà còn là những dòng được viết nên từ phím đàn, như một bài thơ bộc bạch nỗi lòng. Thiên tài. Đây mới thực sự là thiên tài âm nhạc. Mỗi một nốt nhạc đều tràn đầy sức sống. Cậu ấy đang kể chuyện bằng âm nhạc, từ rằng sẽ đến bứt phá. Cậu ấy đã diễn giải một cách hoàn hảo linh hồn của âm nhạc. Kỹ thuật không chút khuyết điểm, cảm xúc dạt rào lay động. Đây mới chính là âm nhạc đích thực. Anh ơi, ở bên ngoài em nghe thấy hết rồi. Anh đàn hay lắm luôn. Ban giám khảo đã nhất trí quyết định chính thức trúng tuyển em Giang Thần Giận. Anh giỏi quá đi mất. Con trai, cuối cùng con cũng làm được rồi. Con đúng là niềm tự hào của nhà họ Giang ta. Bùi tổng, không phải ông nói thằng bé không đàn được sao? Tần Lãng, bằng chứng cậu hãm hại con trai tôi đã thu thập đầy đủ rồi. Tôi sẽ tìm luật sư giỏi nhất ngay lập tức để chính thức khởi kiện cậu. Còn cả ông nữa. Bùi tổng, những chuyện nhà ông đã làm tôi nhất định sẽ truy cứu đến cùng. Cứ đợi tôi thanh toán nợ nần sòng phẳng đi. Đáng đời. Anh được nhận rồi. Không ngờ là anh vẫn có thể thi đỗ vào ngôi trường mơ ước. Cảm ơn em, Tiểu Thất. Chúc mừng nhé. A Giận bây giờ đã vui vẻ hoạt bát y như trước khi bị bệnh rồi. Tốt quá rồi. Ngày mai A Giận sẽ nhập học thôi. Không biết thằng bé có thích nghi được không? Anh cứ yên tâm đi, có Tiểu Thất ở đó chắc chắn sẽ không sao đâu. Anh hai ơi, mình đứng đây nha, đợi thầy cô tới hả anh? Đúng rồi, mấy người lúc trước giám khảo chính là giáo viên đó. Họ sẽ sắp xếp việc nhập học cho mình. Này nhóc, mấy đứa tới đây làm gì? Chỗ này không phải sân chơi đâu nhé. Tụi em tới làm thủ tục nhập học. Nhập học á? Nhìn cái tướng nhóc con của cậu kìa, trông ngáo ngơ lắm. Đừng có tấu hài nữa. Không phải em, là anh trai em thi đậu vào học viện âm nhạc Thiên Tài. Này nhóc, mau đi ra ngoài đi. Đừng có ở đây làm loạn, nghe chưa hả? Hai đứa trẻ con mà đòi vào học viện âm nhạc Thiên Tài nhập học sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Về nhà chơi đồ hàng đi. Tụi này đã nói rõ ràng rồi. Sao anh lại không tin chứ? Anh coi thường người khác đến vậy sao? Anh hai, đừng nói linh tinh. Anh coi thường người khác đến vậy sao? Anh hai, đừng nói linh tinh. Cậu nói ai coi thường người khác hả? Nói anh đó. Được lắm. Đã giỏi mồm như thế thì có ngon đấu thử xem. Đấu thì đấu, thua thì phải xin lỗi Tiểu Thất. Bắt đầu ngay đi. Hứa Quang, tôi bảo em giúp đàn em làm thủ tục nhập học cơ mà. Em đang làm gì vậy? Cô giáo lý, em tưởng cái gì? Đây là học viên mới, trò Giang Thần Giận. Cậu ta, nhìn cậu ta mới có 7-8 tuổi thôi mà. Xin lỗi ngay. Xin lỗi. Đi làm thủ tục nhập học đi. Tiêu chuẩn tuyển sinh của học viện bây giờ đúng là ngày càng thấp kém. Anh nói cái gì đó hả? Nhóc này, hét cái gì? Cậu ấy thi đậu vào đây. Nhóc là cái thá gì mà cũng đòi lên mặt. Cô giáo lý, em yêu cầu đuổi học anh ta. Cái gì?
Nhóc con, cậu nói cái gì? Cái tên Hứa Quang này vừa gặp đã mắng em và Tiểu Thất. Không đuổi anh ta thì em sẽ đi. Anh hai, tiểu tử, tôi chính là thủ khoa của học viện âm nhạc thiên tài đấy. Một đứa lính mới như cậu sao dám ngông cuồng như thế hả? Dựa vào việc tôi giỏi hơn anh. Cậu giỏi hơn tôi á? Đúng là khoác lác. Thôi được rồi, các em đều là những thiên tài hiếm có. Đừng hành động theo cảm tính. Không được, anh ta bắt buộc phải xin lỗi Tiểu Thất. Nhóc con, xem ra cậu định gây chuyện hả? Được thôi, ở đây là học viện âm nhạc thiên tài, chỉ nói chuyện bằng thực lực thôi. Không phải cậu muốn tôi thôi học sao? Vậy thì đấu một trận đi. Ai thua thì tự giác cuốn gói khỏi trường. Được, tôi nhận lời. Đang làm cái trò gì vậy hả, cô giáo lý? Cô thấy rồi đó, là cậu ta cứ đòi. Cô đừng can thiệp, bắt đầu đi. Anh lên trước đi. Được, hôm nay tôi sẽ cho cậu thấy khoảng cách giữa cậu và một thiên tài đích thực nó xa vời vợi đến mức nào. Cậu học sinh mới này định đấu với thủ khoa Hứa sao? Đùa kiểu gì vậy? Thế này thì thua chắc rồi còn gì. Kỹ thuật của đàn anh Hứa ngày càng điêu luyện rồi. Đoạn chạy ngón này xử lý quá hoàn hảo. Không hổ danh là thủ khoa của học viện. Đàn hay thật đấy. Nhóc con, giờ nhận thua vẫn còn kịp đấy. Nhóc con, giờ nhận thua vẫn còn kịp đấy. Anh ơi, đến lượt tôi. Đúng là không biết trời cao đất dày. Cô giáo lý, xin lỗi cô nhé. Cậu học sinh mới năm nay e là phải rời khỏi trường rồi. Hứa Quang, người phải thôi học là cậu mới đúng. Cái gì? Giai điệu đẹp quá. Khả năng kiểm soát âm sắc này quá chuẩn xác. Tiếng đàn này quá đỉnh. Vừa cất lên đã khiến người ta chìm đắm hoàn toàn vào thế giới âm nhạc. Cảm xúc dạt rào, kỹ thuật chín mùi. Lần nào nghe cũng thấy chấn động tâm can. Anh hai giỏi quá. Anh hai giỏi quá. Tôi thừa nhận cậu có thực lực, nhưng bảo là hơn tôi thì chưa chắc đâu. Cô giáo lý, cô phân định đi. Kỹ thuật của Hứa Quang không chê vào đâu được. Còn Giang Thần Giận cách diễn giải cảm xúc lại làm lay động lòng người. Tôi tuyên bố màn so tài này hòa nhau. Tôi chấp nhận kết quả này. Hòa cũng được. Mọi người đừng tranh cãi nữa. Giang Thần Giận phải không? Cậu có thiên phú như vậy thì nên chú tâm luyện tập, chứ không nên lãng phí thời gian vào mấy đứa nhóc tỳ này. Cái gì? Tôi bảo anh xin lỗi Tiểu Thất ngay. Anh ơi, bỏ đi mà, bỏ đi anh. Không có em thì sẽ không có anh của ngày hôm nay. Anh tuyệt đối không cho phép bất kỳ ai coi thường em. Có lòng tốt khuyên cậu, cậu lại không biết điều. Hứa Quang, chuyện này đúng là em làm sai rồi. Mau xin lỗi cô bé đi. Không đời nào. Em đâu có thua, dựa vào đâu mà bắt em xin lỗi. Vậy thì đấu thêm một trận nữa. Vừa rồi chưa phân thắng bại. Tôi nghĩ ra cách này rồi. Thi gì? Thi đàn tốc độ, bản ông rừng bay múa. Thi đàn tốc độ là sao? Chính là hai người cùng chọn một bản piano để trình diễn. Ai đàn nhanh hơn người đó thắng. Như vậy sẽ trực tiếp phân định thắng thua hơn. Thi đàn tốc độ á, đây là sở trường của đàn anh Hứa mà. Là bản ông rừng bay múa đó sao? Kỷ lục mà đàn anh Hứa thiết lập vẫn chưa có ai phá được đâu. Chuyện này không cần thiết phải làm lớn vậy đâu. Dù sao các em đều là tương lai của nhà trường mà. Cô giáo lý, là cậu ta tự chuốc lấy. Em chỉ chiều theo thôi. Rốt cuộc có thi hay không? Đương nhiên. Đường đường là thủ khoa học viện như tôi lại sợ một học sinh mới như cậu sao? Hôm nay tôi sẽ cho cậu được mở mang tầm mắt. Thế nào mới gọi là đàn tốc độ thực thụ. Trời đất ơi, tốc độ này còn nhanh hơn lúc thi sát hạch từng nốt nhạc. Đều rõ ràng dành mạch.
Khả năng kiểm soát này cũng quá đỉnh rồi. Hứa Quan quả thực tiến bộ rất nhiều. Bản ông rừng bay múa này độ hoàn thiện rất cao. Anh ơi, anh ấy đàn nhanh quá. Em tin anh chứ. Nhóc con, thiên phú của cậu không tồi. Tôi khuyên cậu đừng tự tìm khổ. Bây giờ nhận thua xin lỗi vẫn còn kịp đấy. Nhớ kỹ tiền cược. Người thua phải tự động xin lỗi và cuốn gói khỏi trường. Nhóc con, cậu thực sự nghĩ mình có thể đàn nhanh hơn tôi sao? Được, ai thua mà quỵt nợ thì cứ đợi khỏi lăn lộn trong giới âm nhạc nữa đi. Hà tất phải làm căng đến mức này, đòi thi đàn tốc độ với tôi. Đúng là khờ khạo. Để xem cậu đàn ra cái dạng gì. Tốc độ này đã vượt qua con số mỗi phút 160 nhịp rồi chứ. Từng nốt nhạc đều gãy gọn dứt khoát. Khả năng kiểm soát này quá đáng sợ rồi. Hóa ra cậu ấy vẫn luôn giấu nghề. Đúng là thiên tài trong số những thiên tài. Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Tôi thua rồi. Thua tâm phục khẩu phục rồi. Tôi cứ tưởng bản thân mình là thiên tài. Giờ tôi mới hiểu thế nào mới là thiên tài đích thực. Giờ thì xin lỗi được chưa? Xin lỗi vì sự vô lễ trước đây của tôi. Thành thật xin lỗi cậu. Tôi sẽ đi làm thủ tục thôi học ngay. Anh ơi, em tha cho anh ta rồi. Hay là chúng tôi tha cho anh đấy. Cậu không cần phải thôi học thật đâu. Cậu, tôi, Hứa Quan à, em đó chỉ là kiêu ngạo quá thôi. Giờ thì biết núi cao còn có núi cao hơn rồi chứ. Chuyện này là lỗi của em. Em nhìn cô bé này xem bao dung biết chừng nào. Giang Thần nhận thủ tục nhập học của em xong xuôi rồi. Giang Thần nhận thủ tục nhập học của em xong xuôi rồi. Cảm ơn cô giáo. À phải rồi, sắp tới có một cuộc thi piano lớn tổ chức tại đây vào tháng sau. Em có hứng thú tham gia không? Tiểu Thất chưa nghe nói về cuộc thi này bao giờ. Cô giới thiệu sơ qua được không ạ? Được chứ, để cô giới thiệu cho. Cuộc thi này ấy à? Nào, cuộc thi piano toàn quốc lần này là do Hiệp hội Nhạc sĩ của chúng ta sáng lập từ năm 1952, chia thành các khu vực Hoa Bắc, Hoa Đông, Hoa Nam. Cô giáo lý này còn nói nhiều hơn cả mình nữa. Nếu giành quán quân thì sẽ nhận được danh hiệu bậc thầy piano đấy. Điều này đối với danh tiếng của Giang thị, nhà các em cũng là một sự nâng tầm rất lớn. Ngoài ra nhé, đây cũng là ước mơ của tất cả các nghệ sĩ piano thế hệ mới. Lợi hại vậy sao? Vậy đó cũng là ước mơ của anh. Lần này ấy à, còn có một vòng thi đặc biệt nữa cơ. Trận chung kết lần này sẽ được tranh tài cùng nghệ sĩ piano nổi tiếng nhất thế giới, Lương Nguyệt. Lương Nguyệt là ai vậy ạ? Đại sư Lương chính là bậc thầy piano đẳng cấp nhất thế giới hiện nay. Năm ngoái, quán quân toàn quốc Tần Lãng cũng không phải là đối thủ của ông ấy. Tên đại xấu xa Tần Lãng đó mà cũng là quán quân toàn quốc á. Năm đó chính vì Tần Lãng thua dưới tay Lương Nguyệt nên mới trượt dài sa ngã, mờ mắt vì đồng tiền rồi đi vào con đường sai trái. Được, em sẽ tham gia. Nhưng mà làm sao để có tư cách dự thi ạ? Không cần thi tuyển đâu. Ứng cử viên ban đầu là Hứa Quan. Em thắng Hứa Quan rồi thì đương nhiên suất đó thuộc về em. Ba mẹ, anh hai sắp tham gia cuộc thi toàn quốc rồi, sắp thành nhà vô địch thế giới rồi. Cuộc thi piano toàn quốc, đó chẳng phải là ước mơ bấy lâu nay của con trai sao? Đúng ạ. Vì anh hai đã đánh bại thủ khoa của học viện nên mới giành được tư cách tham dự. Tốt lắm, con trai cố lên. Ba mẹ luôn ủng hộ con. Trận chung kết lần này là đấu với đại sư Lương Nguyệt đấy. Em nghe nói Lương Nguyệt và Tần Lãng là chỗ quen biết cũ. Cuộc thi lần này bà ấy sẽ không vì chuyện của Tần Lãng mà cố tình nhắm vào con trai nhà mình chứ. Đại sư Lương Nguyệt nhân phẩm rất tốt, chắc sẽ không làm chuyện mất tư cách như vậy đâu. Mong là vậy. Cho dù bà ấy có nhắm vào con thì con cũng không sợ. Anh hai nhất định sẽ thắng.
Không gian rộng thật. Anh hai, ở đây đông người quá, anh có hồi hộp không? Có em ở đây, anh không thấy hồi hộp. Vậy thì tốt rồi, em nhất định sẽ luôn ở bên cạnh anh. Cuộc thi piano toàn cầu sắp sửa bắt đầu, mời mọi người chuẩn bị sẵn sàng. Ba ơi, sao người tham gia thi đấu lại ít thế ạ? Muốn tham gia cần phải có chứng chỉ piano cấp 8, lại còn phải có thư mời của ban tổ chức nữa. Những người đến được đây đều là những nghệ sĩ hàng đầu cả đấy, ra là vậy. Anh hai, anh có thắng được không? Anh sẽ thắng. Cố lên. Đi đi con. Đứa bé này không đơn giản đâu. Trình độ này vượt xa bạn bè đồng trang lứa. Tài năng thật đáng kinh ngạc. Tuổi còn nhỏ như vậy mà đã có trình độ điêu luyện thế này, vào thẳng chung kết luôn. Anh hai, anh giỏi quá đi mất. Mới chỉ bắt đầu thôi mà. Thần giận. Chúc mừng con đã lọt vào chung kết. Người chiến thắng chung kết sẽ được gia nhập salon nhạc sĩ toàn cầu, còn có cơ hội được ghi danh vào đại sảnh danh vọng nghệ sĩ piano. Con trai tham gia salon nhạc sĩ toàn cầu đây chẳng phải là ước mơ lớn nhất của con sao? Đúng vậy, từ nhỏ mẹ đã nghe con nhắc mãi rồi. Giờ cơ hội đang ở ngay trước mắt. Anh hai nhất định sẽ thắng. Bây giờ xin giới thiệu các thí sinh bước vào chung kết. Người đầu tiên, thần đồng hắc mã chỉ mới 8 tuổi, Giang Thần Giận. Người thứ hai, bậc thầy piano danh tiếng toàn cầu, Lương Nguyệt. Yêu cầu cuộc thi rất đơn giản, mỗi người sẽ biểu diễn một bản nhạc tự chọn, thắng thua sẽ do hội đồng giám khảo quyết định. Bắt đầu thôi. Sao rồi, anh hai, anh có run không? Chỉ một chút thôi. Anh hai à, anh sắp trở thành người bước vào đại sảnh danh vọng rồi đó, cố lên. Sau đây xin mời hai vị lên sân khấu. Mời bốc thăm thứ tự biểu diễn. Giang Thần Giận sẽ biểu diễn trước. Mời bạn nhỏ. Âm sắc thuần khiết đến say lòng người. Cậu bé đang dùng âm nhạc để kể chuyện. Sự hòa quyện hoàn hảo giữa kỹ thuật và cảm xúc. Tiếp theo, xin trân trọng kính mời Đại sư Lương Nguyệt biểu diễn. Phong thái bậc thầy, không chê vào đâu được. Đúng vậy, từng nốt nhạc đều được trau chuốt vô cùng tỉ mỉ. Quả thực là một lựa chọn khó khăn đây. Đúng thế, thực lực của cả hai thí sinh đều rất đáng gờm. Không ngờ trò Giang lại tiến bộ thần tốc đến vậy. Ba mẹ ơi, rốt cuộc chức quán quân thuộc về ai thế ạ? Ba cũng không biết nữa, chắc là Hòa rồi. Không ngờ A Giận nhà mình lại khôi phục phong độ nhanh như thế. Trước đây, thiên phú của con trai đã rất cao rồi. Bây giờ ấy là đang dần dần thức tỉnh đấy. Có vẻ như ban giám khảo đang rất khó xử. Chi bằng chúng ta thi thêm một vòng nữa đi. Nếu cách thức truyền thống đã khó phân thắng bại, chi bằng chúng ta chơi chút gì đó mới mẻ hơn. Nối nhạc piano. Đề nghị này thú vị đấy. Vừa kiểm tra khả năng ứng biến, vừa thử thách tố chất âm nhạc, không tồi. Duyệt.
Lại là nhạc pop sao? Thật khiến người ta bất ngờ. Anh hai, sao anh không đàn nữa? A Dận chưa từng luyện tập qua các bài nhạc pop, nhất thời không phản ứng kịp rồi. Tuyệt vời, bạn học Giang Thần Giận đã bắt được nhịp của Đại sư Lương, một nước đi đầy bất ngờ. Hơn nữa, trong khi vẫn giữ được giai điệu gốc của bài hát, lại thăng hoa được tính nghệ thuật, quá đỉnh. Lại là một bài nhạc pop nữa. Xem ra nhạc pop không phải là thế mạnh của thí sinh Giang Thần Giận rồi. Đại sư Lương Nguyệt đang cố tình tấn công vào điểm yếu của thí sinh Giang Thần Giận sao? Đây chính là thực lực của bậc thầy. Bất kỳ dòng nhạc nào cũng đều tinh thông. Đại sư Lương Nguyệt tăng tốc rồi, độ khó để trò Giang tiếp chiêu lại tăng lên rồi. Lẽ nào sắp thua sao? Tuyệt đối không được thua. Anh hai khao khát chức vô địch đến vậy mà. Trò Giang bắt kịp rồi, là phiên bản tăng tốc. Hơn nữa cậu ấy còn đưa yếu tố nhạc pop hòa quyện vào phong cách riêng của mình. Trò Giang Thần Giận đang tấu lên một khúc nhạc cổ điển. Cậu ấy đang chủ động nắm giữ nhịp điệu trận đấu, nhưng Đại sư Lương Nguyệt dày dặn kinh nghiệm, chắc chắn cũng sẽ đỡ được đòn tấn công của trò Giang. Chuyện gì thế này? Đại sư Lương Nguyệt sao lại khựng lại một nhịp vậy? Đại sư Lương Nguyệt thế mà lại bị loạn nhịp rồi. Cô ấy dường như hoàn toàn bị cuốn vào tiết tấu của đối phương. Thật không thể tin nổi. 15 nay mới thấy lần đầu Đại sư Lương Nguyệt lại rơi vào thế hạ phong. Trời đất ơi, cô Lương Nguyệt đang toát mồ hôi lạnh kìa. Một huyền thoại như cô ấy mà lại bị dồn ép đến mức độ này sao? Phần nối hợp âm của đại sư đã xuất hiện lỗi nghiêm trọng, là lỗi chí mạng. May mà đã kịp thời sửa lại. Giỏi lắm. Thằng bé này tấn công dữ dội quá. Di diệu thật. Cậu ấy đã hoàn toàn nắm bắt được tinh hoa của nhạc pop. Khả năng ngẫu hứng sáng tạo cũng vượt xa bạn bè đồng trang lứa. Nghe Cố Chuyện Tông này xem, biến giai điệu sến súa thăng hoa thành nghệ thuật. Trò Giang Thần Giận đang chuyển từ thế bị động đỡ chiêu, lúc đầu sang chủ động làm chủ cuộc chơi. Xuất sắc thật. Đại sư Lương Nguyệt hoàn toàn bị cuốn theo nhịp độ của thí sinh Giang Thần Giận rồi. Thí sinh Giang Thần Giận đúng là thiên tài danh bất hư truyền. Từ mô phỏng đến dược mặt, chỉ mất vỏn vẹn 3 phút. Tốc độ trưởng thành thế này quả là kỳ tích. Cứ đà này, Đại sư Lương Nguyệt sẽ thua mất. Thắng bại đã rõ 10-10 rồi. Không ngờ người chiến thắng lại là thí sinh Giang Thần Giận. Đúng là sống sau xô sống trước mà. Giỏi lắm, giỏi lắm. Xem ra là hòa rồi. Sao cơ? Mọi người đều nghĩ tôi thua rồi sao? Được rồi, đúng là tài nghệ của tôi không bằng cậu ấy. Tôi nhận thua. Khoan đã. Thưa cô Lương Nguyệt, vừa rồi là cô cố tình nhường em phải không? Hóa ra là vậy. Đại sư Lương Nguyệt rõ ràng sở trường là nhạc cổ điển, nhưng hôm nay lại toàn dùng nhạc pop để thi đấu. Tôi cứ tưởng kỹ năng của cô ấy bị mai một rồi. Không ngờ là cô ấy đang cố tình nhường đàn em. Sao em nhận ra hay vậy? Lương đại sư, vừa rồi hoàn toàn không nghiêm túc đàn, mà là dùng tiếng đàn để dạy em. Hóa ra đại sư Lương đang chỉ dạy cho lớp trẻ. Tiểu Giang, em rất có thiên phú, nhưng một nhạc sĩ chân chính cần có tầm nhìn rộng mở hơn. Cảm ơn đại sư, nhưng xin cô hãy đấu với em một trận nghiêm túc. Cô không thể. Tại sao ạ? Cô và Tần Lãng xuất thân cùng sư môn, tuy đã sớm đường ai nấy đi, nhưng những việc hắn làm, cô cũng khó tránh khỏi liên can. Ra là vậy. Buổi dạy này xem như là lời xin lỗi của cô. Đó là lỗi của Tần Lãng, không liên quan đến cô. Chức vô địch này em muốn giành lấy bằng thực lực.
Đứa trẻ này thật sự rất có khí phách. Được, đã em thật sự muốn đấu, vậy chúng ta hãy hoàn thành trận đấu này. Thầy sẽ dốc toàn lực. Nhưng mà em có thể sẽ vụt mất chức vô địch đấy. Em chắc chắn muốn tiếp tục chứ? Em chắc chắn. Con trai chúng ta trước đây coi chức vô địch và danh dự quan trọng hơn cả tính mạng. Chỉ một lần thất bại đã khiến thằng bé rơi vào tự kỷ. Không ngờ bây giờ con lại chủ động đề nghị thi đấu lại. Điều này chứng tỏ con trai chúng ta trưởng thành rồi. Nó đã tìm thấy thứ còn quan trọng hơn cả danh dự. Quan trọng hơn ư? Là gì thế ạ? Con đoán xem. Đoán đi nào. Anh hai có thắng được không ạ? Chỉ cần A Giận buông bỏ được nút thắt trong lòng, thì với thiên phú mà nó đã thể hiện trước đó, cho dù đối thủ là đại sư Lương Nguyệt, nó cũng nhất định sẽ thắng. Vậy chúng ta bắt đầu thôi. Lực ngón tay này so với ban nãy hoàn toàn như hai người khác nhau vậy. Đại sư Lương Nguyệt lúc nãy quả nhiên là đã nhường rồi. Không hổ danh là đại sư mỗi nốt nhạc đều giống như đã qua ngàn lần tôi luyện. Trời ơi, âm sắc này rực rỡ tựa kim cương vậy. Đây chính là đẳng cấp thực sự của đại sư sao? Đường nét giai điệu bỗng trở nên rõ ràng đến thế. Được nghe bản nhạc thế này đúng là một sự hưởng thụ. Mau nhìn kìa, chuỗi bắt độ liền mạch này chuẩn xác đến đáng sợ. Khả năng kiểm soát âm sắc này quả là kỹ thuật xuất thần nhập hóa. Phần hòa thanh này quả thực vô cùng phong phú. Giỏi quá. Tôi nổi hết cả da gà rồi đây này. Đây mới là đại sư đẳng cấp thực sự. Bây giờ đại sư Lương Nguyệt đã phô diễn công lực thâm hậu của cô ấy. Xem ra thí sinh Giang Thần Giận sắp thua rồi. Đến tôi còn nghe ra sự khác biệt nữa là anh ấy có thắng được không ạ? Ba mẹ cũng không biết nữa. Phải xem anh con thể hiện thế nào đã. Đúng là đại sư. Thưa quý vị, tiếp theo đây là phần thi của thí sinh Giang Thần Giận. Tiết mục quyết định. Bản nhạc này cũng sẽ là màn trình diễn cuối cùng của ngày hôm nay và là tiết mục khép lại cuộc thi. Từ đó sẽ quyết định xem ai là quán quân của cuộc thi này. Tiểu Thất, bản nhạc cuối cùng này anh muốn đàn cho em nghe. Anh hai, giai điệu này trong đẹp quá, tự như suối nguồn tươi mát vậy. So với những lần biểu diễn trước đây thì khác hẳn. Thí sinh Giang Thần Giận lúc này dường như đã trút bỏ được mọi gánh nặng. Không sai, tiếng đàn lần này thuần khiết hơn, lay động lòng người hơn, chạm thẳng vào trái tim. Từng nốt nhạc như đang thở, như đang tâm tình. Phải, đây không đơn thuần là biểu diễn, mà là đang dùng âm nhạc để vẽ tranh. Có vẻ như thí sinh Giang Thần Giận đã mang câu chuyện của chính mình hòa quyện vào trong giai điệu. Không ngờ thằng bé có thể đạt đến cảnh giới này. Xuất sắc. Giai điệu này làm tôi nhớ lại những ký ức thanh xuân tươi đẹp. Tuyệt thật đấy. Trời ơi, tôi cảm giác so với màn trình diễn của đại sư còn nhỉnh hơn một bậc ấy chứ. Sau đây tôi xin công bố kết quả cuộc thi. Màn trình diễn của cả hai thí sinh đều đạt trình độ thượng thừa. Trải qua 3 vòng thi đấu, chúng tôi đã tổng hợp kết quả cuối cùng và tìm ra chủ nhân của chiếc cúp vô địch. Sau khi thống nhất ý kiến, quán quân của cuộc thi hôm nay là Giang Thần Giận. Anh hai thắng rồi. Đồng thời cậu ấy cũng sẽ nhận được danh hiệu đại sư piano. Tiểu Giang, em thực sự rất có thiên phú. Em đã cho tôi thấy được dáng vẻ thuần khiết nhất của âm nhạc. Danh hiệu này, em hoàn toàn xứng đáng được đứng chung sân khấu tranh tài với đại sư Lương. Là vinh hạnh của em. Em khiêm tốn quá rồi. Thành tựu trong tương lai của em chắc chắn sẽ vượt xa tôi. Cố gắng phát huy nhé. Tạm biệt. Tuyệt quá đi anh hai ơi. Anh làm được rồi. Con trai cuối cùng, con cũng thực hiện được ước mơ của mình rồi. Thật sự là tốt quá rồi.
Giang Thần giận. Đây là chứng nhận quán quân của em cũng nhận được thư mời tham gia salon nhạc sĩ toàn cầu. Salon là gì ạ? Salon chính là buổi tụ họp của những người trong nghề. Salon nhạc sĩ toàn cầu, chỉ những nhạc sĩ hàng đầu thế giới mới có thể tham gia. Suất tham dự vô cùng quý giá, nên mới được dùng làm phần thưởng cho cuộc thi lần này. Đúng vậy, số lượng trên toàn thế giới không vượt quá 50 người. Hơn nữa, chỉ những nhạc sĩ từng tham gia mới có thể được ghi danh vào danh nhân cát. Wow, lợi hại quá đi. Đương nhiên rồi, anh trai con sẽ là khách mời trẻ tuổi nhất của salon nhạc sĩ toàn cầu trong suốt 20 năm tổ chức tính đến nay đó. Nghe nói năm nay sẽ tổ chức ở nước ngoài, kéo dài 1 năm. Trò Giang, sau khi em đi, được giao lưu với những nhạc sĩ vĩ đại đó, chắc chắn sẽ tiến bộ không ít đâu. 1 năm, lâu vậy sao? Có phải chỉ một mình A Dần được đi không? Đương nhiên. Thầy ơi, em không đi đâu. Bởi vì còn có chuyện quan trọng hơn cả âm nhạc. Không được. Anh hai, anh nhất định phải đi. Đây chính là ước mơ từ nhỏ đến lớn của anh mà. Anh không thể bỏ mặc em. Tiểu Thất, em cũng biết mà. Nếu anh không có em, chẳng phải phát bệnh lên là xong đời sao? Cô giáo lý, con đi cùng anh ấy có được không ạ? Cái này, danh sách có hạn, e là không được. Con không tham gia thi đấu, con chỉ đi theo anh ấy thôi cũng không được sao ạ? Đúng vậy. Salon là môi trường khép kín hoàn toàn, người nhà không được đi cùng. Vậy nếu A Dần thực sự muốn đi, thì chúng ta suốt 1 năm trời đều không gặp được thằng bé. 1 năm trời không gặp được sao? Cho nên con sẽ không đi. Chuyện này, Trò Giang à, em đừng vội quyết định. Thời gian tổ chức salon vẫn còn sớm mà. Rang tổng, Giang phu nhân, hai vị nhất định phải khuyên nhủ cháu nó nhé. Cơ hội tốt thế này, bỏ lỡ thì tiếc lắm. Hai vị nhất định phải thận trọng suy nghĩ thêm nhé. Vâng, cô giáo lý, chúng tôi sẽ suy nghĩ thêm. Tiểu Thất, sao em lại có vẻ mặt không vui thế kia? Anh hai, anh thật sự không đi cái salon đó sao? Đúng đó, anh chắc chắn sẽ hối hận cho xem. Đây là ước mơ của anh mà, không có em ở bên thì dù có vào được cái danh nhân đường đó thì có ý nghĩa gì chứ? Chẳng lẽ không còn cách nào khác sao? Có đấy. Ba mẹ, hai người có cách gì vậy? Ba mẹ đã đi hỏi rồi, suất tham dự salon năm nay vẫn chưa phát hết đâu. Chúng ta chỉ cần giúp Tiểu Thất giành được một suất, như vậy hai đứa có thể cùng nhau đi tham dự rồi. Thật ạ? Vậy con phải làm sao mới có thể giành được suất này đây? Học viện âm nhạc Thiên Tài có một học viện trực thuộc, điều kiện tuyển sinh ở đó tương đối dễ thở. Trường của họ ấy mà cũng được phân một suất tham dự salon nhạc sĩ toàn cầu, nhưng là suất dành cho học viên, nhưng là với tư cách học viên. Cho nên Tiểu Thất à, chỉ cần con thi đỗ vào học viện phụ thuộc thì con sẽ có cơ hội lấy được suất tham dự này, duyệt luôn. Khoản thi cử là sở trường của con mà, giờ con đi tụng kinh sách vở ngay đây. Tiểu Thất, học viện phụ thuộc, thi đầu vào là piano đấy. Cái gì? Con cũng phải học piano sao? Thả lỏng cổ tay ra, giống như đang cầm một quả trứng gà vậy. Thế này đúng không anh? Cảm nhận lực đạo này trước đã. Từ từ thôi. Khó quá đi mất. So với lúc anh mới học, em đàn tốt hơn nhiều rồi. Thật không ạ? Anh ơi, anh nghe này. Không tệ, tiếp tục luyện tập đi. Không tệ. Giỏi lắm. Được đấy, tập tiếp đi. Tốt. Rất cừ. Anh ơi, thế này thì căn bản là không có cửa thi đỗ học viện âm nhạc đâu. Anh ra ngoài đi, để em tự tập một lát. Được rồi, vậy em đừng căng thẳng quá nhé. Thả lỏng đi. Em căn bản là không làm được. Khó nhằn quá đi. Hay là nghỉ ngơi một chút nhé. Anh ơi, có phải em chậm hiểu lắm không? Đâu có, đoạn này quả thực khoai lắm. Hồi đó anh đã phải cày cuốc suốt cả một tuần đấy. Hồi đó anh đã phải cày cuốc suốt cả một tuần đấy. Thật ạ? Sao có thể chứ? Anh là thiên tài mà. Sao có thể bị bản nhạc này làm khó được? Nhìn xem, chỗ này vẫn còn dấu vết hồi đó anh đánh dấu lại này. Vậy để em thử lại xem.
Con trai, còn 3 tháng nữa là đến buổi salon rồi. Chuyện của tiểu thất. Đúng đó con trai, rốt cuộc con tính thế nào? Tiểu thất chắc là không đi được đâu. Để con nói với cô Lương Nguyệt một tiếng xem sao. Để cô ấy đi đi. Con không đi nữa. Cô Lương Nguyệt, chuyện là thế này ạ. Tiểu thất không thể nào trong vòng 3 tháng giành được suất tham dự. Em định từ bỏ việc đến salon sao? Vâng ạ. Không cần vội đâu, em ấy rất có năng khiếu. Cô chỉ cho em trò này nhé. Trò chơi. Tiểu thất, hôm nay không tập đàn nữa, chơi game một lát đi. Đây là gì thế ạ? Cứ đàn theo điểm sáng ấy, giống như chơi đập chuột vậy. Nhìn cũng giống đàn piano phết nhỉ. Cái này vui quá đi. Tiểu thất, hôm nay thử tập đàn xem sao nhé. Đàn gì cơ ạ? Suýt nữa thì em quên bén mất. Cả tuần nay em có tập tành gì đâu. Không sao, em cứ thử trước đi. Hiệu nghiệm thật đấy. Sao lại thế được nhỉ? Rõ ràng cả tuần nay em đâu có tập đàn đâu. Tuần này em chơi game cũng chính là đang luyện tập đấy. Với thực lực hiện tại của em có thể thi vào học viện phụ thuộc được rồi. Thật hả anh? Anh tin là quán quân của học viện phụ thuộc cũng sẽ giành được tư cách tham gia salon âm nhạc. Đàn piano vui thật đấy. Em cảm giác chơi đàn giống như đang dùng giai điệu để nói lên tiếng lòng của mình vậy. Trời ơi, tiểu thất tiến bộ thần tốc quá vậy. Nhà mình đúng là nhặt được bảo bối rồi. Đúng vậy, không những chữa khỏi chứng tự kỷ cho A giận, mà về mặt âm nhạc con bé cũng thiên bẩm đến thế. Hai đứa nhỏ đúng là bù trừ cho nhau. Xem ra vợ chồng mình phải chuẩn bị cho tiểu thất thi vào học viện phụ thuộc thôi. Không đạt, người tiếp theo. Anh ơi, em hơi run một tí. Không sao đâu, với thực lực của em chắc chắn sẽ đậu. Thí sinh tiếp theo, tiểu thất. Ổn mà, đừng căng thẳng. Chẳng lẽ em còn không tin vào phán đoán của đại sư này sao? Cách biểu đạt cảm xúc tốt quá nhỉ? Quả thực là vậy. Giai điệu lúc thì thanh thoát tựa suối reo, lúc lại thâm trầm như biển cả. Đúng là một hạt giống tốt. Chắc suốt rồi. Tiểu thất học còn nhanh hơn cả anh hồi xưa nữa. Em học đàn bao lâu rồi? 3 tháng à? Giỏi thật đấy. Mới có 3 tháng mà đã học được đến trình độ này rồi. Trò tiểu thất, chúc mừng em đã trúng tuyển. Thật ạ? Tuyệt quá. Anh đã bảo là em làm được mà. Tốt quá rồi. Chúc mừng em nha. Học muội, chị là... Chị cũng là học sinh của học viện phụ thuộc đây. Chị tên là Dương Ngọc. Thế em còn nhỏ xíu mà đã lợi hại thế này. Chị phục sát đất luôn đó. Em cảm ơn chị Dương Ngọc ạ. Em tên là Tiểu Thất. Tiểu Thất đáng yêu ghê. Sau này chị sẽ bảo kê cho em nhé. À đúng rồi, học viện phụ thuộc của chúng ta ngày nào cũng có bài kiểm tra xếp hạng đấy. Lát nữa mình đi cùng nhau nha. Kiểm tra xếp hạng ạ. Em nhớ hình như đó là truyền thống của học viện phụ thuộc thì phải. Đúng rồi, học viện phụ thuộc nhà mình ấy không giống như học viện âm nhạc thiên tài đâu. Bên đó tiêu chuẩn cao ngất ngưỡng nên học sinh bên mình đông lắm. Để khích lệ tinh thần học tập, trường mình ngày nào cũng tổ chức thi xếp hạng. Em hiểu rồi, vậy có phải là người đứng đầu bảng xếp hạng mới được tham gia cái salon kia không ạ? Hóa ra em gái tiểu thất cũng muốn đến salon nhạc sĩ toàn cầu hả? Trùng hợp ghê. Chị cũng muốn đi nè. Nghe cô giáo lý bảo là cái salon đó xịn sò lắm. Chắc chắn là ai cũng muốn giành suất rồi. Đúng vậy. Trường mình chỉ có đúng một suất thôi, sẽ được quyết định trong kỳ thi vào tuần sau. Tuần sau mới bắt đầu tuyển chọn ạ. Kỳ thi hôm nay kết thúc tại đây. Bây giờ bắt đầu bài kiểm tra xếp hạng hàng ngày. Ai được gọi tên thì bước lên. Tiểu thất.
120 nhịp một phút, miễn cưỡng đạt. Hai 210 nhịp một phút. Xuất sắc. Cố lên nhé em. Dòng 2, thẩm âm hòa thanh. Tiểu Thất, em không nghe ra được à? Không điểm, người tiếp theo. Tiểu Thất này, đơn giản như vậy mà, hợp âm 7 giảm đảo dị, sao em lại không nghe ra thế? Có phải do run quá không? Em chưa từng học nhạc lý, em chỉ biết đàn thôi. Không sao đâu, vẫn còn cơ hội mà. Vậy thì em còn kém xa lắm. Tiểu Thất à, đừng buồn quá nha. Dù sao thì cái bảng xếp hạng này cũng chẳng có tác dụng gì đâu. Nếu như em đàn piano thật sự xuất sắc thì chỉ có một cách giúp em giành được suất tham dự sớm tại salon âm nhạc. Cách gì vậy ạ? Ngày mai trường có tổ chức một buổi hòa nhạc tân tinh, quán quân cũng sẽ nhận được suất tham dự salon. Thật ạ? Đương nhiên là thật rồi, chính trị cũng sẽ tham gia mà. Vậy sao chị lại nói cho em biết thế ạ? Sao nào, cô em gái nhỏ, em nghĩ em sẽ thắng được chị ạ? Dạ không. Em chỉ thắc mắc sao chị lại muốn có thêm một đối thủ làm gì thôi. Chẳng phải tại thấy em buồn quá sao? Giờ em có thể tập luyện cho tốt vào. Nếu thực lực đủ mạnh thì sẽ có cơ hội giành được suất thôi. Anh ơi, anh nghe thấy chưa? Em vẫn còn cơ hội tham gia hòa nhạc đấy. Em nghe nói buổi hòa nhạc yêu cầu chứng chỉ piano cấp 6. Vậy giờ em đi thi cấp chứng chỉ ngay đây. Sai nhịp rồi, lại lần nữa. Tốc độ nhanh quá, sẽ bị sai nốt đấy. Làm lại. Lần này ổn rồi đấy. Mệt quá đi mất. Cuối cùng cũng xong. Em muốn đi nghỉ. Nghỉ gì mà nghỉ? Mới trình độ cấp 5 thôi. Bài Back Injunctions hai bè còn chưa tập xong kìa. Thôi được rồi, em biết rồi mà. Cố lên Tiểu Thất. Thành công rồi. Anh sẽ mua đồ ngon cho em. Được luôn. Một lần là qua ngay. Chẳng hiểu tại sao anh cứ nhắc đến đồ ăn ngon là tự nhiên em đàn được ngay. Người khác mà biết em nhớ bài dễ như thế chắc ghen tị lắm đó. Ui rào, kệ đi. Giờ em đi thi xếp lớp đây để còn đăng ký hòa nhạc nữa. Tiểu Thất, em đến rồi ạ. Chị Dương Ngọc, buổi hòa nhạc bắt đầu rồi đấy. Sao giờ em mới tới? Chuẩn bị sao rồi? Dạ, cũng bình thường thôi ạ. Thời gian gấp gáp quá. Còn chị thì sao? Chị chuẩn bị lâu rồi. Hôm nay hai chị em mình là đối thủ đấy nhé. Em phải cẩn thận nha. Vâng ạ. Xin mời thí sinh số 3 Tiểu Thất lên sân khấu biểu diễn. Đến lượt em rồi. Cố lên nhé cô bé. Cố lên. Cố lên Tiểu Thất. Không tồi chút nào. Kỹ thuật legato mượt mà như nhung lụa, trôi chảy không chút ngắt quãng. Nền tảng cơ bản cực kỳ vững chắc đấy. Các nốt staccato tròn trịa, đầy đặn và rất giàu độ nảy. Một thí sinh rất có thiên phú. Phần bè trầm hỗ trợ cho hòa âm. Rất vững chãi và trong trẻo. Tiểu Thất tiến bộ nhiều quá. Tuyệt diệu. Cách sắp xếp ngón tay này vừa hợp lý lại vừa mang tính nghệ thuật. Điểm cộng lớn đấy. Không chỉ có vậy, độ rõ nét và lực bùng nổ đạt được sự cân bằng hoàn hảo, chứng tỏ đứa trẻ này có kỹ thuật nền tảng rất tốt. Đúng vậy.
Không ngờ được trong thời gian ngắn như vậy Tiểu Thất lại chơi tốt đến thế. Thật không ngờ cũng là một thiên tài nhỏ tuổi đấy. Hai đứa nhỏ nhà chúng ta đều quá xuất sắc. Anh hai, thấy em chơi thế nào? Rất tuyệt. Tiểu Thất, không ngờ em lại lợi hại như vậy. Làm chị thấy áp lực rồi đấy. Xin mời thí sinh tiếp theo Dương Ngọc lên sân khấu biểu diễn. Đến lượt chị rồi. Chị Dương Ngọc cố lên nhé. Quá xuất sắc. Độ sâu sắc trong cách diễn giải tác phẩm của Dương Ngọc thực sự đáng kinh ngạc. Đúng là như vậy, cô bé đã nắm bắt chính xác cốt lõi phong cách của nhà soạn nhạc, đồng thời hòa quyện vào đó sự biểu đạt nghệ thuật mang dấu ấn cá nhân. Hay quá đi mất. Trình độ của chị Dương Ngọc hóa ra lại cao siêu đến thế. Tuyệt diệu. Chuyển biến dần từ ôn nhu sang dứt khoát, sự tương phản cường độ mạnh nhẹ tuôn chảy tự nhiên theo dòng cảm xúc. Tiếng đàn của Dương Ngọc vừa tôn trọng cấu trúc của nguyên tác, đồng thời cũng thổi vào giai điệu hơi thở và sức sống mãnh liệt. Xem ra em thua chắc rồi. Không tồi, đoạn này đã phô diễn trình độ kỹ thuật rất cao, khả năng kiểm soát hot pedal tinh tế, đã tránh được việc hòa âm bị nhòe. Các thí sinh của buổi hòa nhạc tối nay đều vô cùng ưu tú. Sau khi ban giám khảo chấm điểm chuyên môn, quán quân cuối cùng của chúng ta là Dương Ngọc. Tiểu Thất, chị ngại quá. Không sao đâu ạ. Vốn dĩ chị Dương Ngọc đã lợi hại hơn em mà. Suốt giờ học viện, chị sẽ không tranh với em nữa đâu. Em cố lên nhé. Xem ra em vẫn phải quay về ngoan ngoãn đi học thôi, để tranh suất vào trường trực thuộc kia vậy. Vậy đó. Yên tâm đi, với thực lực hiện tại của em chắc chắn sẽ không thành vấn đề đâu. Tiểu Thất, con ở trường bên đó, thế nào rồi? Hôm nay chẳng phải là cuộc thi tranh suất vào trường trực thuộc sao? Con đang ở phòng học chuẩn bị đây ạ. Lát nữa gặp ba mẹ nhé. Không chú ý thế hả? Nhóc con này, sao lại chui vào được học viện phụ thuộc thế? Đụng chúng tôi rồi. Này con nhóc, biết mình đang nói chuyện với ai không hả? Nói mau, rốt cuộc cô đến đây làm gì? Đi thi chứ tôi đến ăn cơm chắc. Anh làm cái gì vậy? Tôi nhớ ra rồi. Học viện phụ thuộc chúng ta có một đứa nhóc nhờ quan hệ mà vào được. Là cô đúng không? Đã đi cửa sau mà còn hống hách thế à? Bỏ cái chân ra. Là nhóc đúng không? Đã đi cửa sau mà còn hống hách thế à? Bỏ cái chân ra. Triệu Lỗi, cậu làm cái gì thế? Đến trẻ con mà cũng bắt nạt à? Mau dừng lại đi. Dương Ngọc, ồn ào cái gì? Làm tôi giật cả mình. Lại còn bắt đền bản nhạc à? Một kẻ đi cửa sau như nhóc thì diễn nét nỗ lực cho ai xem chứ? Lát nữa lên sân khấu rồi biết tay nhau. Lại còn diễn. Tôi khinh. Dừng tay. Con không sao chứ? Ba, mẹ, anh hai, mọi người đến rồi ạ. Đông người thế này định lấy thịt đè người sao? Chuyện của em tự giải quyết. Sân khấu là nơi chứng minh thực lực. Lát nữa trên đó, ai có thực lực thì tự khắc sẽ rõ. Được rồi Triệu Lỗi, cậu còn thấy chưa đủ mất mặt à? Được. Nhóc cứ đợi đấy. Tiếp theo, xin mời thí sinh số 7, Tiểu Thất. Đến lượt em rồi, phải thả lỏng nhé. Cố lên. Tốt. Phần phân giải hợp âm phức tạp cùng những chuỗi chạy ngón dày đặc đều đã thể hiện sự kiểm soát. Kỹ thuật không chê vào đâu được. Điều đáng quý hơn là kỹ thuật của thí sinh Tiểu Thất luôn phục vụ cho việc biểu đạt cảm xúc. Rất xuất sắc.
Sao nó có thể đàn hay đến thế? Chuyện này sao có thể chứ? Mới mấy ngày không gặp mà trình độ đàn đã tiến bộ thấy rõ. Lẽ nào có đại sư ngày đêm kèm cặp? Chẳng lẽ là tiểu thất nhà mình có A giận vì đại sư này kèm cặp thì bảo sao mà không tiến bộ nhanh? Không có đâu ạ, là do tiểu thất tự mình nỗ lực thôi. Kết quả là màn trình diễn vô cùng xuất sắc. Xin mời thí sinh tiếp theo, Triệu Lỗi. Thế nào? Cái thứ gì thế này? Loại hắn lại vào được đây. Loại trực tiếp. Người tiếp theo. Toan rồi. Tại con nhóc đó cả. Hại tôi mắc lỗi. Mấy người cứ đợi đấy cho tôi. Tiểu thất, trận này em thắng không chỉ là thắng cuộc thi đâu, mà còn xả được cục tức nữa đấy. Đương nhiên rồi. Có điều, ai thắng cuối cùng còn chưa biết được đâu. Được rồi, phần thi hôm nay đến đây là kết thúc. Chúng ta cùng công bố kết quả. Điểm cao nhất thuộc về tiểu thất. Anh ơi, em thắng rồi. Chúc mừng em, tiểu thất, em có thể vào thẳng vòng chung kết rồi. Giờ có thể nghỉ ngơi được rồi. Vâng ạ, chúc mừng nhé tiểu thất. Hẹn gặp ở chung kết. Chị Dương Ngọc. Không phải chị đã có suất tham dự rồi sao ạ? Học viện phụ thuộc nhà mình ấy mà đang thiếu cao thủ hàng đầu. Ban tổ chức sợ chương trình mất hay nên sắp xếp chị chấn thủ. Muốn giành quán quân thì phải qua được ải của chị đã nhé. Còn cả anh nữa. Là anh ấy không ngờ tiểu thất. Em cũng học piano đấy. Cũng không ngờ cuối cùng lại là ba người chúng ta. Anh cũng không ngờ. Một người là từ học viện thiên tài xuống đây tranh xuất, một người là thần đồng siêu cấp mới học piano cấp tốc vài tháng. Tôi rất mong chờ được so tài với hai người. Anh Hứa Quang, chị Dương Ngọc, em nhất định sẽ dốc toàn lực ạ. Em biết anh chị đều rất mạnh, nhưng chính vì như vậy, cuộc thi của chúng ta mới càng thêm ý nghĩa. Không sai, thế mới thú vị chứ. Ba thí sinh, chúng ta sẽ bốc thăm để quyết định thứ tự thi đấu buổi tối nhé. Số 3. Cũng tốt. Vừa hay có thể học hỏi thêm chút ít. Chị là số 2, anh là số 1. Vậy thì đợi đến giờ thi đấu thôi. Được rồi, vòng loại đã xong. Tiếp theo là vòng chung kết. Chúng ta sẽ dùng piano để trình diễn. Sau đây xin mời thí sinh số 1 Hứa Quang lên biểu diễn. Anh đi trước đây. Xem ra anh phải làm mẫu cho hai người rồi. Hãy xem thế nào mới là trình diễn thực thụ. Hay lắm, đây là bản E túc siêu việt của Liszt, được cậu ấy thể hiện ở một đẳng cấp thượng thừa. Giai điệu nhanh đến thế, không ngờ không sai một nốt nào. Đúng vậy, từng nốt nhạc đều chuẩn xác, như được đo bằng thước vậy. Lợi hại thật đấy, chắc phải được tầm 90 điểm. Được rồi, tiếp theo xin mời thí sinh số 2, Dương Ngọc. Đến lượt mình rồi. Cô bé đã thổi hồn vào bản ánh trăng, sống động như thật. Tôi như nhìn thấy ánh trăng thực sự vậy. Đây không còn là biểu diễn đơn thuần nữa, mà là dùng linh hồn để kể chuyện. Đây không còn là biểu diễn đơn thuần nữa, mà là dùng linh hồn để kể chuyện. Cô bé lại tiến bộ hơn lần trước rồi. Làm sao đây? Cả hai người ấy đều xuất sắc quá. Hai phong cách này hoàn toàn trái ngược nhau, nhưng đều đạt đến đỉnh cao nghệ thuật. Tiếp theo xin mời thí sinh số 3 của chúng ta, Tiểu Thất, lên biểu diễn. Đến lượt em rồi. Nhóc con này, dám phá hỏng chuyện tốt của tao. Tao mà không trả thù thì không mang họ Bùi nữa. Muốn vào chung kết hả? Tao đã động tay động chân vào đàn của mày rồi. Chờ xem lát nữa mày bẻ mặt thế nào. Đồ dê mí. Chuyện gì vậy? Sao phím C trung tâm lại bị liệt rồi?
chắc chắn là do hắn giở trò. Tiểu thất, sao vậy em? Không sao đâu ạ. Em ổn mà, chẳng qua chỉ là thiếu một phím đàn thôi mà. Em chẳng thèm mách lẹo vẫn dư sức thắng. Mình chỉ có thể giúp em ấy giữ nhịp thôi. Kỹ thuật ngón tay của tiểu thất cùng cách biểu đạt cảm xúc này đã thực sự đạt đến sự hòa quyện hoàn hảo giữa kỹ thuật và nghệ thuật. Sao có thể chứ? Đàn bị hỏng phím mà vẫn chơi được sao? Thảo nào là thằng kia ở dưới sân khấu đang lén ra hiệu hướng dẫn. Tao biết ngay mà, nó làm sao mà phản ứng nhanh thế được. Thưa giám khảo, em muốn tố cáo tên gian thần giận này đang ra ám hiệu ở dưới khán đài. Đây là hành vi gian lận. Cái gì vậy? Tạm dừng thi đấu. Em chỉ đang giữ nhịp thôi. Em không hề gian lận. Nhìn đi, cái tay thế kia rõ ràng là đang nhắc bài ngón tay. Em có thể làm chứng. Đây là động tác trong lớp piano dùng để giữ nhịp rất bình thường. Đúng vậy, chúng tôi cũng từng học qua động tác này rồi. Quả thực đây chỉ là động tác bình thường thôi. Mấy người đang bao che cho nó đúng không? Bao che cho tôi á. Thưa ban giám khảo, em yêu cầu kiểm tra đàn piano này. Đã bị ai đó giở trò rồi. Cây đàn này đúng là đã bị động tay động chân. Không phải tôi chỉ là con chối quanh co à. Anh đúng là lầy ông tôi ở bụi này rồi. Hơn nữa, tôi có bằng chứng dành đây. Tôi tuyên bố hủy bỏ tư cách thi đấu của Triệu Lỗi. Còn về phần thi của Tiểu Thất, đợi đàn sửa xong sẽ cho thi lại. Khoan đã, không cần thi lại đâu ạ. Em xin phép dùng chính cây đàn bị hỏng này để hoàn thành bài biểu diễn. Nếu thí sinh đã không ngại muốn tự tăng độ khó cho bản thân, thì chúng tôi cũng không có lý do gì để ngăn cản. Bắt đầu đi. Hãy để nốt nhạc bị mất tiếng kia trở thành điểm độc đáo nhất của nhạc cụ này. Khéo léo thật. Lợi dụng phím đàn cầm đó để tạo khoảng lặng nghệ thuật đỉnh thật. Nghệ sĩ chân chính không bao giờ bị giới hạn bởi nhạc cụ. Rất tốt. Tiếp theo, tôi xin công bố quán quân của học viện phụ thuộc năm nay chính là Tiểu Thất. Chúc mừng em. Tiểu Thất không chỉ giành được chiến thắng trong cuộc thi mà còn giành được suất tham dự Salon nhạc sĩ toàn cầu. Anh hai ơi, chúng ta có thể cùng đi salon âm nhạc rồi. Hai đứa đều làm được rồi. Hôm nay là ngày nhà họ Giang ta cảm thấy tự hào nhất. Tháng sau là phải chuẩn bị đi dự salon rồi đấy. Hai đứa đã sẵn sàng chưa? Con và anh hai đã chuẩn bị xong từ lâu rồi ạ. Nào, dì hai, nhạc sĩ của gia đình chúng ta, cạn ly, cạn ly. Nào, ăn cơm thôi. Tiểu Thất này, thực lực của em sắp vượt qua anh rồi đấy. Đợi khi nào em vượt qua anh thật, thì đổi lại, anh sẽ làm khán giả của em. Dạ, chốt đơn, vậy quyết định thế nhé. Ăn cơm nào.